Rồi, cả lớp mình để ý đến màn hình này. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái bài rất là quan trọng. Nó là cái điểm mốc để dành cho việc thiết kế đồ họa của chúng ta. Rồi tất nhiên là đối với một người designer thì cái gì thì mình cũng biết, mình cũng rõ, mình cũng tường. Nên chính vì vậy mà nếu mà chúng ta biết rõ, biết tường như vậy thì sau này chúng ta sẽ có rất nhiều nền tảng để chúng ta đi vào và có những cái cơ hội nó tốt hơn. Vừa rồi thì cũng có chia sẻ với chị Hằng biết là tại vì là mọi người ấy, thì tại sao lại đối với một người designer là chúng ta phải học về marketing. Bởi vì là sau này khi mà bạn làm ra một cái sản phẩm tốt rồi nhưng bạn lại không biết truyền thông cho người khác thì ai biết đến mình. Rồi sau này thì có những người khác thì tại sao lại phải đi học về marketing, tại sao phải đi học về quản trị kinh doanh, rồi tại sao phải lấy người ta nói, người ta có một nguyên tắc là khi mà chúng ta quá đạo đức thì thường thường là trong cuộc sống hay bị thiệt thòi. Vậy thì chúng ta sẽ có một cái câu trả lời nữa là chỉ đạo đức với những người cần thiết thôi, còn có những người khác thì mình không cần thiết nhá. Đấy là lý do là tại sao mà chúng ta phải có những cái này, lý trí và quyết tâm của chúng ta phải cao. Thứ ba nữa là sau khi mà các bạn hiểu rồi thì các bạn tôi sẽ đưa ra một cái đề toán để cho các bạn biết. Cả lớp mình có biết là mỗi một sản phẩm chúng ta được bao nhiêu tiền không? Thiết kế đấy. Alo. Alo. Mỗi sản phẩm là bao tiền biết không? Alo. Chưa. Đó. Rồi vậy thì tôi hỏi các bạn nhé, nếu mà chúng ta mỗi một sản phẩm ví dụ như thiết kế banner thì bình thường nó sẽ rơi tầm khoảng 250 đến 300 nghìn một cái. Đó là những sản phẩm online làm cho cái việc chọn quảng cáo truyền thông. Vậy tôi hỏi bạn nhé, nếu mà một ngày bạn muốn kiếm được 3 cái thì bạn phải làm một cách nào? Thì kiếm 3 khách hàng. Kiếm 3 khách hàng rồi, rất là tuyệt vời. Vậy thì 3 khách hàng đó ở đâu? Quảng cáo người ta biết trên internet, ngoài mối quan hệ. Trên ngoài quan hệ thì em thử liệt kê trong đầu ngón tay của em là có bao nhiêu người. Phần thứ hai, trên internet thì em tìm thấy họ ở đâu? Vâng. Đúng không? Vâng. Vậy thì nhiệm vụ của chúng ta là gì? Vẫn phải đi tìm, đúng không? Vậy đi tìm bằng cách nào? Đi tìm bằng cách nào? Mình đăng bài kiếm khách. Đăng bài nếu mà số lượng mà khách hàng, số lượng bạn bè của em chỉ có 1.000. Dạ. Thì nếu em đăng bài ấy, trong số 1.000 đấy thì có bao nhiêu người quan tâm đến cái vấn đề về cần em làm về thiết kế? Vâng. Đúng chưa? Có thể ít không? Vâng. Ít chứ. Hầu như là không có khách hàng tiềm năng. Rồi. Phần thứ hai, tìm ở đâu? Tôi đang nói cho các bạn để thứ nhất là sau này chúng ta sẽ không còn quá là câu nệ cái vấn đề là chúng ta lương được bao nhiêu tiền. Có nhiều người dân khi đi học này rất là kỳ vọng là mình muốn làm cái công việc làm thêm bên tay trái để kiếm thêm tiền. Nhưng mọi người không biết rằng là chúng ta không đầu tư vào cái vấn đề học thêm của chúng ta vì một số ngành nữa thì chúng ta sẽ không có cơ hội. Các bạn cứ tưởng tượng đi, 250 trong một ngày là 3 người thì em sẽ được bao nhiêu ạ? 500 mới là 750 trong một ngày. Vậy thì 750 trong một ngày thì em nhân lên với giá trị là 26 ngày thì em được lương được bao nhiêu tiền một tháng? Đó các bạn. Gần 20 triệu. Đấy là chỉ việc là nếu chúng ta có công việc làm thêm. Đúng không? Dạ vâng. Vậy tôi hỏi bạn nhé, nếu mà có cái công việc làm thêm đấy, em có sẵn sàng em 20 triệu đấy em bỏ ra 10 triệu để dành cho việc truyền thông quảng cáo không em? Dạ có. Chỉ lấy 10 triệu thôi. Vâng. Vậy thì ngoài giá trị em đi làm một công ty, sau đó em làm thêm thì em nghĩ sao? Con số nó có to không? Tất nhiên mình không dám nói to với những người số lượng người ta kiếm cực kỳ nhiều tiền, nhưng chúng ta có thể chọn lựa một cái giá trị mà chúng ta chọn vận hành theo cách đấy, đúng không?
Đấy nha, thì cũng hôm nay cũng bật mí cho các bạn biết là tại sao chúng ta phải biết được giá tiền những đối tượng mà chúng ta thiết kế ra, bởi vì khi thiết kế ra như vậy thì chúng ta vào một công ty mà chúng ta làm được nhiều hơn mức độ đấy thì chúng ta sẽ đoán được số lương mình sẽ được hưởng là bao nhiêu đấy ạ. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ rồi ạ. Nên là đừng có nghĩ là sau này khi học xong Photoshop và Inode của thầy Khánh xong là mình có thể là ok làm được. Nếu chúng ta vẫn đứng đấy, chúng ta không đăng bài, chúng ta không tự truyền thông cho bản thân thì đấy đâu là ai biết đến chúng ta, đúng không? Đúng ạ. Rồi ok, vậy thì các bạn nhớ là bây giờ nếu bạn nào chưa biết thì bây giờ hành động từ bây giờ thôi. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào cái phần rất là quan trọng, đó là phần gradient trong Inode. Để muốn vào được cái gradient trong Inode thì chúng ta chọn vào New File. Và các bạn nhớ cho tôi một điều rằng hôm nay chúng ta học mà chưa kỹ thì lần sau tôi làm mở lại. Tôi sẽ dạy cho bạn tùy được thì thôi. Được chưa? Để lúc này là sau này chúng ta sẽ có, và tất nhiên hôm nay tôi đã bật mí cái bài này rồi. Nếu ai xem được bài này hãy nghe và nghe kỹ tôi đang nói. Hôm nay cũng giống như một câu chuyện tôi nói chuyện với chị Hằng đầu tiên thôi. Thì các bạn nhớ là các bạn nếu không có đầy đủ những cái yếu tố dấu cộng như tôi vừa nói thì các bạn nhớ là các bạn sẽ không có cơ hội nha. Bởi vì sao? Chúng ta ra ngoài chúng ta đấu đá với quá nhiều những người về kinh nghiệm, những người. Vậy thì chúng ta đừng quan tâm việc đấy, bởi vì nếu mà chúng ta sợ thì chúng ta sẽ không đi được trên con đường này đâu ạ. Nha. Ok, thì các bạn nhìn vào đây, lúc này chúng ta sẽ chọn vào khổ giấy A4, cũng giống như thường lệ bình thường là một chiều là 21 và một chiều là 29.7. Và tất nhiên là sau khi mà chúng ta chọn xong thì chúng ta sẽ chọn vào một cái, tại vì nó luôn luôn là ý ấn nên là nó sẽ là độ phân giải của chúng ta là 300 ppi. Grid thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng như thế này. Đó. Tôi hy vọng rằng là sau khi tôi dạy xong thì các bạn lưu ý cho tôi một tí, đó là gì? Chúng ta học đến đâu chúng ta về tìm tư liệu đến đấy và chúng ta làm cho tôi xem. Đến giai đoạn này có khi là làm cho thầy Khánh nhiều hơn là thầy Khánh làm thì nó sẽ tốt hơn. Có nhiều người thì cứ bảo là ok em sẽ làm, nhưng mà em hãy làm để xấu để có người ta nhận xét, còn hơn là không có bài. Nó sẽ rất là khó cho em. Và tất nhiên là khi em làm như vậy thì em sẽ vận hành giống như mình là một người đi làm ở công ty thật nha. Nào các bạn nhìn vào đây, với một cái gradient thì chúng ta sẽ chọn vào một cái hình chữ nhật và chúng ta vẽ ra như bình thường. Với một cái hình như này thì các bạn nhớ cho tôi đó là muốn đặt được gradient thì các bạn sẽ có một cái thuộc tính là đây là gradient này ạ. Nó là ký hiệu của dấu nhọn, ngoặc nhọn đấy. Các bạn nhìn thấy di qua này, nó có biểu tượng này. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ em thấy rồi. Rồi, sau khi mà chọn vào đây xong rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay lập tức chúng ta sẽ có một cái gradient. Và lúc này cái gradient của chúng ta nó là đen trắng. Và nhớ một điều rằng đen trắng nó là hai giá trị của sự đối nghịch. Đen thì đối nghịch với trắng, đúng nhá. Và nó sẽ có một cái màu ở dung hòa ở giữa, đó là màu ghi, bởi vì nó trộn giữa trắng và đen nha. Nhưng trong giá trị khi dùng bất cứ một cái sắc độ là từ đậm, trung gian và sáng thì người ta cực kỳ hạn chế là từ màu đen chuyển sang màu trắng. Hạn chế nhá, chứ tôi không nói là tuyệt đối là không được dùng nhá. Thì các bạn cũng giống như các loại màu khác thôi, người ta cũng hạn chế. Được chưa? Và sau khi chọn xong thì tôi sẽ dùng công cụ Z và tôi phóng to như bình thường lên. Và chúng ta sẽ dùng cách như thế này. Rồi, sau khi làm xong thì các bạn để ý cho tôi nữa là tôi sẽ chọn vào phần nét của đối tượng và tôi làm mất đi bằng suộc. Suộc này. Đấy, rất là đơn giản nhé thôi. Và lúc này thì chúng ta sẽ quay trở về với cái thuộc tính của chúng ta, gradient là gì thì các bạn nhìn thấy tôi tích vào đây. Và gradient ở đâu? Ở bên tay phải, các bạn nhớ nhé. Ở bên tay phải đây này. Có nhìn thấy cái biểu tượng gradient không ạ? Và tất nhiên chúng ta tích vào đây. Và sau khi mà tích vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái biểu tượng như sau, màu đen. Màu đen nó tượng trưng cho bên phải và màu trắng là tượng trưng cho bên trái. Được chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ thấy rồi thầy ạ. Rồi thì có nhiều người đặt ra câu hỏi, vậy thì cái gradient này nó giúp được gì cho mình? Thì nói thật cho các bạn biết là đây là một trong những công cụ lạm dụng rất là dã man. Tại sao tôi dùng lạm dụng? Bởi vì nó sẽ tạo ra sự thích cho khách hàng nha.
Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Nhìn này. Bạn muốn thay màu bên màu đen thì bạn sẽ tích vào điểm chấm màu đen bên tay phải. Và trong cái điểm màu đen bên tay phải này thì bạn nhớ là bạn tích đúp vào giúp tôi một cái. Thì lúc này nó xuất hiện ra một cái bảng màu cho các bạn. Và lúc này nó sẽ có hệ màu là RGB. Và tất nhiên chúng ta sẽ chọn một cái thông số nữa là chúng ta chọn theo bảng màu. Thì đây là cái thông số mà màu có sẵn, nên là bạn có thể chọn một cái màu nào đó mà bạn thích. Ví dụ tôi chọn màu tím. Được chưa? Ok, tôi chọn màu tím hơn. Rồi. Bên này thì tôi sẽ chọn một màu khác bằng cách là tôi tích vào đây. Tôi tích đúp vào. Và tất nhiên tôi tích đúp vào thì tôi sẽ chọn màu hồng sang như này. Thì tôi chuyển từ tím chuyển sang hồng cánh sen. Và tất nhiên là chúng ta đặt tâm câu hỏi là vậy thì cái tím chuyển sang hồng cánh sen như thế này thì nó có đẹp không? Nó có phù hợp không? Vậy thì để muốn có được cái sự phù hợp và cách đẹp hay không thì chúng ta phải đặt ra câu hỏi thì vậy thì cái gradient này nó phù hợp với cái ngành nghề nào? Và đã được bao nhiêu doanh nghiệp trong thị trường đã dùng cái hiệu ứng này cho sản phẩm thiết kế đồ họa của mình? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Rồi ạ. Rồi, các bạn có nhìn thấy cái Vietcombank không? Alo? Có. Các bạn có thấy rằng là khi logo của nó đang nằm dưới dạng là chuyển từ xanh lá cây đậm và chuyển sang xanh lá cây nhạt chưa? Alo? Rồi ạ. Có bạn nào dùng trí nhớ mà có thể lấy được thông số màu chính xác của nó được không ạ? Không ạ. Đấy, thấy chưa? Vậy thì để muốn biết được cái thông số đấy, vậy thì cái người làm ra một cái logo của cái Vietcombank hay là những sản phẩm thiết kế của Vietcombank liệu có phải là một người mới vào nghề? Liệu có phải là một người mới học ra trường? Hay chính là một người đã thiết kế lâu năm rồi ạ? Nào, các bạn hiểu điều đấy chưa? Rồi ạ. Nên là tại sao đối với nghề đồ họa của chúng ta là phải đi nhìn, đi xem và đi nhớ nhiều để sau này có những cái câu chuyện chúng ta sẽ phải đặt. Ví dụ một ngày nào đó khách hàng bảo em thiết kế cho nhà chị một cái logo này. Thì nhớ một điều rằng là tất nhiên là tôi chả phải lấy một cái màu xanh lá cây đậm chuyển sang màu lá cây nhạt của ai mà tôi lấy luôn Vietcombank. Bởi vì Vietcombank là một trong những thương hiệu có lớn không các bạn? Lớn. Đấy, thế chưa? Thì tôi chọn thằng lớn thì tôi đè được không ạ? Được chưa? Tại sao lại tôi lấy được cái đấy? Bởi vì nó có sự chuyên nghiệp và màu sắc đã tính toán rồi. Dùng hai màu đấy rất khó. Các bạn có nhìn thấy màu của Viettel không? Có. MB Bank các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, ví dụ thế. Thì các bạn nhìn nhá. Và thế cái màu bên tay phải của các bạn là màu tím và màu bên tay trái là màu hồng. Thì lúc này nó có một cái điểm chấm ở giữa cho các bạn là khi bạn cầm cái điểm này kéo sang bên này thì màu hồng sẽ nhiều hơn. Và kéo sang bên tay trái thì màu tím nhiều hơn. Ok. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Rồi, nhìn thấy rồi. Và tất nhiên là giá trị này thì các bạn sẽ được quyền quyết định ở đây bằng cách là ấn vào 50 như này, Enter. Thì nó nằm ở giữa giá trị của các bạn. Đó là cân bằng giữa gì? Hồng Và tím. Và tím. Đúng chưa? Rồi tiếp theo, vậy thì nếu mà sau này chúng ta muốn thành thục được thì chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta tích vào đây, chúng ta giữ phím Man, chúng ta copy xuống đây một cái. Và lúc này chúng ta hãy chọn một cái màu. Sau khi chọn một cái màu xong thì bạn hãy chọn cho tôi màu xanh đậm. Và sau đó thì tôi tích sang bên này tôi sẽ chọn là màu xanh nhạt. Đó. Thì các bạn nhìn thấy tôi đã chọn chuyển từ xanh đậm sang xanh nhạt. Nó tượng trưng cho sự chỉnh chu. Tượng trưng cho sự chỉnh chu. Tượng trưng cho sự uy tín. Một số doanh nghiệp về công nghệ thông tin hay dùng cái màu xanh như thế này. Đó, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Rồi đấy. Rồi tiếp theo, vậy thì giá trị là bảo thầy ơi nhưng mà em rất là muốn cái màu xanh này nó màu xanh sáng đấy, bên sáng ấy, nó đậm xuống hơn một tí thì có làm được không? Thì các bạn để ý cho tôi là trong cái giá trị về màu này các bạn sẽ có bằng cách là bạn tích đúp vào. Và sau khi tích đúp vào thì ở đây nó có giá trị về bảng màu. Giá trị thứ hai là về giá trị gì? Cái màu mà chúng ta đang chọn. Lúc này các bạn sổ xuống cho tôi. Tôi đang chọn là RGB. Thì lúc này chúng ta chuyển sang CMYK.
Và CMYK thì nó sẽ có 3 cái hệ màu cho các bạn là xanh, đỏ, vàng và đen. Thì bây giờ bạn muốn đậm hơn một tí thì mọi người có thấy là cái đen của chúng ta là 0 không? Vậy bây giờ tôi tăng lên 20 thì liệu nó có đậm hơn tí không? Đậm hơn. Đấy, vậy thì cái giá trị là tôi muốn thêm một tí hay cái gì đấy thì chúng ta hãy dùng theo phương pháp này. Các bạn nhớ nhá. Hiểu cái này chưa đã? Hiểu rồi. Rồi, cái giá trị thứ 3 của các bạn là gì? Tôi muốn chọn một cái màu khác. Và cái màu này nó không nằm trong tầm ngắm của toàn bộ cái việc mà tôi tích đúp nữa. Mà phải là lấy từ màu, từ cái bảng màu này liệu có được không? Thì bạn nhìn vào đây. Ví dụ, trong trường hợp này khi mà tôi chọn vào điểm màu đây. Tôi chọn điểm màu xong thì tôi tích đúp vào đây. Và lúc này tôi sẽ chọn màu xanh đậm như này. Đó. Thì ngay lập tức nó xảy ra một cái vấn đề như sau. Nó trở về một dạng màu thôi. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Rồi. Đó. Vậy thì để muốn thay đổi màu và mong màu mình mong muốn thì chúng ta phải làm như sau. Bước 1 là chọn vào đối tượng. Bước 2 là chọn vào điểm màu cần chỉnh. Điểm thứ 3 ấn vào cái bút. Cái bút chỉ màu này, các bạn nhìn cái bút chỉ màu chưa? Rồi. Rồi, sau khi bút chỉ màu xong rồi thì các bạn hãy tích đúp vào đây cho tôi. Thì lúc này chúng ta mới chọn là xanh đậm. Đó, các bạn nhìn xanh đậm chưa? Và bên này thì của chúng ta tích vào đây một cái thì tôi cũng chọn vào biểu tượng xanh nhạt hơn. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Nhìn thấy rồi. Thế là đã xong. Được cái giá trị số 3. Tiếp theo cái giá trị nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu gradient là có nhiều màu khác. Được không ạ? Thì các bạn nhìn thấy tôi tích điểm màu đây là một cái. Tôi tích vào điểm một cái màu thứ hai nữa thì tôi tích đúp vào đấy. Tôi được quyền chọn cho nó một cái màu. Tôi được quyền chọn cho nó một cái màu. Tôi được quyền chọn cho nó một cái màu. Tôi được quyền chọn cho nó một cái màu. Đấy thì thực ra là nó có rất nhiều những cái yếu tố để cho các bạn lựa chọn. Thì các bạn có thể chọn một gradient nhiều màu. Được không ạ? Được. Ok. Rồi, tiếp theo. Thầy ơi, Thầy ơi cho em hỏi ạ. Cái chuyển màu mà từ màu nhạt sang màu đậm mà sao em làm xong rồi nó bị ngược lại với lại cái màu của thầy ạ? Thì rất là đơn giản thôi nhé. Những cái giá trị mà khi mà em chọn màu đậm và sang ngược so với màu đó thì bởi vì nó có biểu tượng là reverse. Nhìn thấy không? Dạ vâng ạ. Bởi vì khi em tích vào đây thì nó lại đảo ngược lại đấy. Nó chính là đảo ngược màu. Thì trong Photoshop cũng có. Và cái này cũng có. Vâng ạ. Nếu trường hợp mà em gặp như này thì em chỉ cần đảo ngược lại thôi là xong. Được chưa? Vâng, cho em bấm lộn cái chỗ đó. Cái quan trọng nhất là mình sẽ phải hiểu là mình sẽ đặt ở đâu thôi là được nhá. Sau đó thì em kéo xuống dưới thêm một lần nữa. Chúng ta đã có nhiều màu, chúng ta đã có ít màu. Bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái nữa, đó là màu lấy từ giá trị gradient đã có sẵn. Như vừa rồi lúc đoạn đầu thì tôi đã chia sẻ cho các bạn là muốn làm ra một bộ sưu tầm về gradient để sau này ứng dụng cho thiết kế thì hãy đi sưu tầm tất cả những thiết kế của đối tượng, của khách hàng trên thị trường về tất cả các ngành nghề, càng gì chuyên nghiệp càng tốt. Lúc này tôi sẽ chọn vào file và tôi chọn vào công cụ Palette cho các bạn. Thì lúc này tôi sẽ chọn đến một cái ổ tên là E. Tôi chọn một cái tên là đề thi. Và tôi kéo xuống một cái là sản phẩm tốt nghiệp. Thì tôi coi như giá trị. Đây là một màu cực kỳ chuyên nghiệp. Ví dụ bạn chọn sang một cái màu của... Đây. Em có nhìn thấy cái màu này chưa? Màu của Doji đấy. Nhìn chưa? Vậy thì để muốn lấy được cái màu này, gradient này thì chúng ta lấy bằng cách nào? Thì điểm này, nhìn thấy chưa? Chúng ta tích vào điểm số 1 là màu xanh. Bước 2 là bạn sẽ tích vào cái biểu tượng là cái bút Y và sau đó thì bạn chỉ vào đây cho tôi. Thế là chúng ta đã lấy được cái màu xanh của chúng ta. Nhưng với điều kiện chúng ta sẽ chọn này, nhìn chưa? Tích vào đây là một điểm. Nha, tôi sẽ cầm đây. Đấy, rồi cầm bút Y và chỉ thẳng vào đây thì lấy được cái màu đỏ. Được chưa? Rồi tiếp theo bạn sẽ tích vào đây một cái nữa thì bạn sẽ chọn vào bút Y. Rồi chỉ vào đây là một cái màu, đó là màu bên trong. Và màu bên trong thì như các bạn biết rằng là chúng ta sẽ chỉ vào đây. Thế là chúng ta lấy được cái màu bên trong. Và lúc này thì chúng ta đã có một cái gradient chuyển từ đỏ đậm sang đỏ nhạt. Nhưng cái gradient của mình là gradient bóng ở giữa, là hình tròn giữa. Thì ngoài giá trị của chúng ta là từ trái qua phải thì từ phải qua trái,
thì các bạn có một cái gradient nữa, đó là gradient theo hình tròn. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Rồi, vậy thì chúng ta biết cách là lấy gradient ở đâu rồi. Và lúc này tôi sẽ copy thêm một cái nữa để cho các bạn. File, chúng ta chọn vào công cụ Plate. Chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh. Và tất nhiên là cái người nào mà cứ làm nhiều, đi copy nhiều những cái màu này thì sau này họ làm cũng sẽ màu sẽ tốt hơn. Bởi vì mắt của họ là quen với cái cữ màu đấy rồi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đây là một màu xanh lá cây. Chúng ta muốn copy được thì chúng ta chọn vào điểm màu số 1 và chỉ vào bút Y và chỉ thẳng vào đây lấy cái màu xanh đậm. Tiếp theo bạn sẽ tích vào đây cho tôi một cái thì bạn sẽ chọn vào màu xanh nhạt. Và sau khi chọn xong thì đây là gradient ở giữa nên tôi sẽ ấn vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Thế là chúng ta đã có gradient của màu xanh và chúng ta lấy được 2 gradient rồi. Tiếp tục chúng ta sẽ có một cái nền tảng nữa là cách lấy gradient thư viện. Thư viện nghĩa gì? Thư viện nó có 2 loại. Loại số 1 là lấy từ trong máy. Đây. Để muốn lấy được gradient trong máy thì các bạn sẽ nhớ là bạn sẽ chọn vào đối tượng cho tôi. Bước 2 là bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái thuộc tính, đó là cái quyển sách. Bước thứ 3 là bạn sẽ chọn vào gradient. Và thứ tư là bạn hãy chọn cho tôi một trong tất cả những cái thuộc tính nào. Cái này nó là cái gì cũng ta cũng không cần quan tâm. Bởi vì ở đây nó là liên quan đến việc mà sau này bạn thuận tiện cái nào, bạn thích dùng cái nào thì bạn sẽ nhớ cái đấy. Ở đây ví dụ tôi chọn vào cái bước đầu tiên này. Thì đây là gradient có sẵn. Các bạn chỉ cần tích vào đối tượng thôi. Bạn sẽ chọn vào biểu tượng màu đỏ, màu xanh, màu tím, màu vàng, màu tất cả các kiểu. Các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Alo? Dạ thấy rồi ạ. Nếu mà bạn không thích cái này thì bạn được quyền làm sao hả? Bạn kéo sang một cái bảng khác. Ví dụ bạn tích vào đây cho tôi một cái nữa thì đây nó có các loại bảng nhiều màu. Rồi chúng ta lại kéo sang một cái nữa vào đây và chúng ta sẽ được tích một cái nữa vào đây. Rất nhiều thể loại có màu khác nhau. Bạn nhìn thấy ngay chưa? Và đôi lúc nó sẽ có những cái màu rất là đẹp và nó lại hợp với cái thị yếu của các bạn. Nó hợp với cái cách thức mà bạn thiết kế cho khách hàng thì chúng ta chọn. Còn không phù hợp thì chúng ta không chọn nữa. Được không ạ? Rồi. Thì đây là gradient thư viện của chúng ta và chúng ta được quyền next qua nhé. Rồi còn loại thứ ba nữa là cái gradient của bạn là gì? Các bạn lên trên Google cho tôi. Và tất nhiên là khi mà vào trang Google thì các bạn hãy search cho tôi một cái biểu tượng là nhớ là phải vector nhé. Thì khi mà search một cái gradient vector thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây là nó có một cái thuộc tính. Ví dụ nó có thể vào một cái trang vào trang của cái prefix. Và các bạn sẽ phải đi sưu tầm cái gradient nào cho nó đẹp. Thì các bạn có thể đây, tôi sẽ tích cho các bạn xem, tôi download. Tôi ấn tải miễn phí và sau khi tải miễn phí xong thì nó về xong rồi. Bây giờ thì tôi sẽ tích đúp lên cho các bạn xem. Đây ạ. Tôi sẽ ấn vào download này. Giải nén nào. Ok, chúng ta sẽ chọn vào show, chúng ta chọn vào extract file. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ nhìn thấy trong cái phần input của tôi sẽ chọn vào file, tôi chọn vào Ctrl O. Trong phần Ctrl O như này thì các bạn sẽ chọn cho tôi phần download và tôi sẽ chọn vào biểu tượng là cái hình mà tôi vừa tải xong. Các bạn có nhìn cái này chưa? Alo? Dạ thấy rồi thầy. Cái này là vừa tải về và lúc này thì chúng ta hãy chọn một cái tên file và chúng ta ấn này thôi. Thì đây là các gradient có sẵn này. Các bạn ungroup ra. Bạn thích cái nào thì bạn chọn cái đó, Ctrl C. Sau đó sang bên này là Ctrl V thì chúng ta đã có một cái gradient thư viện rồi. Bây giờ việc còn lại của các bạn là gì? Bạn hãy chọn một cái màu nào đó hoặc là vẽ ra một đối tượng nào đó như các bạn mong muốn. Rồi bạn chỉ cần dùng mỗi cái thao tác là chọn vào đây, y ngắn chỉ vào đây phát lấy được luôn gradient. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Kể cả gradient bằng vàng,
kể cả gradient theo cách nào đó tùy các bạn. Nhưng nhớ một điều rằng đối với dân designer thì phải có thư viện nha. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi, sau khi mà đã hiểu xong được cái vị trí này thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần thứ hai là điều chỉnh các thuộc tính của gradient. Thì thuộc tính của gradient nó có những cái cách nào thì tôi sẽ mượn một cái đầu tiên và tôi sẽ kéo sang đây. Đấy, cho nó tách biệt ra một tí và chúng ta phóng to lên Ctrl cộng. Được chưa? Ok, chúng ta sẽ dùng Z này. Rồi. Thì các bạn nhớ một điều rằng cái gradient của chúng ta nó có thuộc tính đầu tiên, đó là thuộc tính mà gradient là từ trái qua phải, từ phải qua trái. Và các bạn có thể được quyền dùng cho nó bằng cách là ấn vào reverse, là đảo ngược giữa giá trị đậm và nhạt. Được chưa? Loại thứ hai là các bạn sẽ xoay gradient bằng cách là bạn ấn vào phím G. Nhớ là muốn thay đổi hướng của gradient, ngoài là ấn vào từ đậm sang nhạt thì nó có tính năng là tự kéo. Và các bạn tự kéo bằng cách là bạn kéo từ đây sang đây, từ đây sang đây, từ trên xuống dưới, từ chéo như thế này gọi là tự kéo. Và nhớ một điều rằng trong quá trình khi kéo gradient thì không bao giờ được phép là kéo nó sát nhau như thế này, bởi vì nó sẽ rất xấu và nó sẽ tạo ra sự chuyển màu của chúng ta là không được êm ái, bị gắt quá. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi, cái gradient của chúng ta lại tiếp tục đến một giá trị nữa là trong quá trình khi kéo gradient, hãy kéo từ điểm đầu đến điểm cuối của đối tượng thì nó sẽ tốt hơn, nó chuyển màu cho các bạn. Và khi kéo thì phải giữ shift vì nó luôn luôn là vuông góc cho các bạn. Đấy nha, tôi đã giải thích về cái chuyện này. Bước thứ hai, cái gradient của chúng ta nó sẽ làm sao? Chúng ta sẽ tích vào hình tròn. Thì cái tâm sáng nó nằm đây. Và thường thường là chúng ta đặt tâm sáng đâu bên trái thì chúng ta kéo lộn qua đây. Và cũng tránh trường hợp là kéo theo kiểu chỉnh sát nhau như này. Thì cái này nó sẽ cua theo một chiều một vòng đấy. Các bạn nhìn nhá, cái này là một vòng đấy, đúng không? Đậm đây thì một vòng nó chạy xung quanh đây, được chưa? Và tất nhiên tôi kéo như này thì tôi sẽ chọn vào này. Và đây là một trong những phương thức của gradient tôi hay dùng nhiều, bởi vì nó sẽ tạo ra chiều sâu từ 4 góc. Còn đối với gradient từ trái qua phải thì nó sẽ ít hơn. Đó. Rồi tiếp tục. Cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ có một cái thuộc tính nữa cho các bạn gradient. Đó là gì? Khi mà mình dùng một cái hình tròn. Và lúc này tôi sẽ để cả hai cái màu này đều là màu trắng. Và sau khi tôi chọn màu trắng xong thì các bạn có thể ấn vào vị trí là phím G và đặt tâm vào giữa của đối tượng này. Các bạn sẽ kéo như này được không? Và sau khi kéo xong thì các bạn nhớ cho tôi một điều rằng nếu tôi chọn vào điểm bên tay trái thì ngay lập tức ngoài giá trị về màu thì nó có thuộc tính là opacity. Và khi bạn gõ vào đây là giá trị về 0 thì giá trị bên lõi bên trong của đối tượng của hình màu trắng này bị thủng. Các bạn có nhìn thấy này không ạ? Đó. Đấy Dạ nè. có ạ. Và cái này nó sẽ khiến cho các bạn là các bạn sẽ chọn cho cái vị trí là thủng đấy nó nhiều hơn, không nhìn được nhiều hơn thì bạn cầm cái này bạn kéo đấy. Hay là bạn sẽ làm sao hả? Chọn thuộc tính này, kéo vào đây một tí, sau đó lại kéo vào đây một tí, có nghĩa là đây là cái phương thức mà để các bạn làm. Và tất nhiên là hai giá trị này nếu mà bạn copy thành hai cái thì nó sẽ đồng nhau như thế này. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa ạ? Đó. Dạ hiểu rồi thầy. Ok, và tất nhiên cái này nó sẽ giúp ích cho chúng ta tạo ra những cái background theo ý đồ của chúng ta mong muốn nhé. Gradient của chúng ta là sẽ theo hình tròn, theo hình giá trị là từ trái qua phải này. Và tất nhiên là cũng có giá trị thì khi các bạn làm vào đây. Bạn ấn vào biểu tượng là Ctrl C và Ctrl F và tôi kéo từ đây xuống đây. Tôi kéo từ đây lên đây. Và tất nhiên lúc này thì tôi sẽ muốn viết là một cái dòng chữ ở đây để cho nó tạo sự mềm mại. Thì cái giá trị lúc này thì tôi sẽ chọn vào đây là một cái màu xanh sáng hơn. Và lúc này tôi cũng chọn vào đây là một màu xanh sáng hơn. Hai cái màu giống hệt nhau. Như cái màu bên tay trái này tôi đang dùng gradient là từ trái qua phải. Tôi gõ vào đây bằng 0 thì sao? Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái gradient này của chúng ta đây. Đây chúng ta gõ vào đây. Các bạn có thấy nó chỉ vào nền hay là chỉ vào nền bên tay trái? Được chưa? Ok, các bạn nhìn thấy cái điều tôi muốn làm chưa?
Và với cái này thì các bạn sẽ tạo ra rất nhiều những cái cảm giác về chiều sâu cho thiết kế của khách hàng. Ctrl C, Ctrl F thì chúng ta sẽ đẩy từ dưới lên trên và từ trên xuống dưới. Và với cái này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, được chưa? Rồi các bạn sẽ tạo vào đây cho tôi, được chưa? Và tất nhiên sau khi làm xong thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl D, là dứt lệnh hoặc nhân bản, Ctrl D, được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, đối tượng của chúng ta có thể copy thêm một lần nữa và chúng ta thực hiện thao tác như sau: Ctrl C và Ctrl F và đẩy từ dưới sang trên và từ trên xuống dưới như này. Lúc này sau khi đã làm xong thì tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F và tôi sẽ đẩy từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới như này. Tôi có một cái khe. Và sau khi tôi đã có khe xong thì tôi sẽ chọn cả hai giá trị này là màu xanh sáng. Bên này cũng là màu xanh sáng. Và ở giữa cũng là màu xanh sáng, được không ạ? Các bạn có thấy là ba cái màu giống nhau chưa? Alo. Đây này. Với cái màu này thì bạn sẽ chọn cái màu xanh sáng bên tay phải cho tôi và chọn vào giá trị là số 0, ấn Enter thì các bạn sẽ nhìn thấy nó chìm vào nền. Cũng tương tự như vậy, tôi gõ vào đây giá trị này là số 0. Các bạn có thấy nó chìm vào nền. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy ở đây chúng ta sẽ có phím G. Kéo từ trái qua phải của chúng ta đang là gì đây? Các bạn nhìn chưa? Và chúng ta sẽ kéo từ trái qua phải như thế này. Và lúc này thì cái hình của chúng ta sẽ làm sao ạ? Màu xanh ở giữa của chúng ta nó sẽ làm sao rõ nhất và hai bên sẽ chìm vào nền cho các bạn. Đó. Đấy nhá, các bạn hiểu cái gradient chưa? Rồi vậy thì cái phương thức gradient của chúng ta nó có đầy đủ các thuộc tính là gradient tự làm, gradient thư viện từ trong máy, gradient lấy từ phiên bản trên internet và gradient lấy từ phiên bản của những cái thiết kế có kinh nghiệm. Được chưa? Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang tính năng số 2 của chúng ta. Được chưa? Tính năng số 2 của gradient của chúng ta nó sẽ gắn liền với một cái được gọi là mặt nạ áp dụng với gradient. Và nó sẽ có tính năng là làm cho tấm ảnh của các bạn chuyển êm hay là làm cho cái ảnh của bạn tạo ra một cái sự mềm mại vào cái nền thiết kế của các bạn. Để muốn làm được điều này thì tôi sẽ chọn vào File và tôi chọn vào công cụ Plate cho các bạn. Ở trong cái phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái ổ D và tôi sẽ chọn vào cái tư liệu và tôi chọn vào hình tròn chẳng hạn. Trong cái phần hình tròn thì của các bạn thì nó có rất nhiều những cái ảnh. Ví dụ chúng ta có thể chọn một cái ảnh như thế này. Đấy nhá, có rất nhiều hình ảnh. Ví dụ nếu mà theo chiều dọc thì là có thể chọn như này là poster. Còn nếu mà banner thì bạn phải chọn cái ảnh nằm ngang. Các bạn nhớ nhá, chọn chiều dọc thì khác mà chọn chiều ngang thì khác. Vậy thì chọn chiều dọc thì dùng cái gì và chọn chiều ngang dùng cái gì thì các bạn nên nhớ là bạn phải chọn từng cái một, được chưa? Còn nếu không thì các bạn sẽ phải chọn những cái hình ảnh khác. Ví dụ tôi sẽ chọn là một cái thời trang. Tất nhiên là lúc này thời trang thì các bạn có thể quảng cáo cái gì. Ví dụ tôi chọn một cái mũ chẳng hạn như này. Tôi ấn vào Enter. Và lúc này sau khi đã chọn xong thì tôi sẽ cầm và tôi kéo vào đây một cái. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái ảnh. Cái ảnh này thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ khá là đậm. Nên là khi mà dùng đậm như này thì chúng ta có thể làm nấp niếm các khoảng cách được. Ví dụ một đối tượng chúng ta sẽ chọn vào đây. Được chưa? Rồi chúng ta có thể chọn vào đây. Được chưa? Và để muốn chính xác được nó có nằm đúng vị trí không thì chúng ta chọn đối tượng số 1. Giữ shift chọn đối tượng số 2. Tích thêm một đối tượng nào nằm gốc thì tích thêm cái nữa thì nó bao xanh. Và lúc này chúng ta muốn căn sang phải thì chúng ta ấn vào đây. Đó, rất là đơn giản. Và sau khi làm xong thì bây giờ thì cái thao tác của chúng ta là gì? Đây là quảng cáo về trang sức. Thì chúng ta phải chọn một cái chân dung làm sao cho nó phù hợp. Nào, bây giờ muốn làm cho ảnh chuyển lên vào nền thì bước số 1 là bạn phải chọn vào hình. Bước 2 là bạn sẽ ấn vào biểu tượng là Transparency. Cái này thì làm khá là nhiều và nó không dễ như Photoshop. Nhưng làm được. Được chưa? Bước 3 là bạn sẽ tích đúp vào ảnh, ô gần ô ảnh cho tôi. Bước 4 là bỏ cái clip này đi để nhìn được hình ảnh. Bởi vì lúc này khi bạn ấn vào mặt nạ thì ngay tức đây là gọi là mặt nạ đen. Nên là nó sẽ không nhìn được nếu bạn nào Photoshop rồi. Còn nếu mà bạn bỏ clip này đi thì có nghĩa là đây là mặt nạ trắng. Thì mọi người sẽ nhìn được cái hình đó. Nha. Đó. Rồi, sau khi mà đã đưa qua số 4 rồi thì bước số 5 của chúng ta là cái gì?
là dùng một hình vuông và chữ nhật vẽ to hơn hoặc bằng. Vậy thì chắc chắn là phải to hơn rồi. Bằng nha. Và lúc này sau khi to hơn hoặc bằng xong thì tấm ảnh của chúng ta sẽ bị mờ. Lý do chúng ta đang dùng với cái gradient màu xanh. Và tôi cũng khuyến cáo cho các bạn biết là cái áp dụng cho một tấm ảnh chuyển êm và nền được áp dụng cho mặt nạ của đối tượng ảnh đó thì phải là gradient đen trắng. Và cách nhanh nhất thì tôi sẽ trở về bảng màu. Bởi vì trong bảng màu nó có gradient đen trắng có sẵn. Các bạn có nhìn cái này chưa nhỉ? White black này. Các bạn nhìn này chưa? Dạ có thầy. Và khi tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy một tấm ảnh của chúng ta đang chuyển êm từ bên phải sang bên tay trái. Vậy thì có nghĩa là nó hơi ngược so với cái giá trị tôi mong muốn. Bởi vì màu bên này là màu đen thì chìm vào nền, còn màu bên này trắng thì giữ lại hình. Vậy thì tôi phải làm ngược lại thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Và làm ngược lại bằng cách nào? Thì các bạn nhìn thấy ấn chữ reverse này, ấn vào là phát được luôn. Các bạn nhìn này chưa? Rồi. Và theo nguyên tắc thì người ta cũng sẽ có một cái biểu tượng như sau là muốn kéo gradient thì ấn vào đây. Đây là màu gì? Màu đen, còn đây là màu trắng. Bạn muốn kéo thì không bao giờ được phép được kéo từ bên ngoài này đẩy vào trong. Bởi vì lý do lúc này màu này là màu đen là mất hình. Màu này là màu ghi sẽ làm mất và còn nên nó chỉ mờ hình thôi và màu trắng giữ lại. Vậy thì sai. Nó chỉ kéo từ mép ảnh đổ lại thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Rồi. Ok. Và sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái tấm ảnh của chúng ta được nhanh. Đó, các bạn nhìn nhá. Rồi, thì đây là một trong những phương pháp. Vậy thì có nhiều người mới đặt ra câu hỏi bà thầy ơi, vậy thì liệu cái phương pháp này có thể áp dụng cho gradient hình tròn nó sẽ tốt hơn không? Bởi vì làm sao cái cô gái này và cái cánh tay nó cua theo hình tròn như này thì có vẻ nó sẽ tốt hơn. Thì chúng ta sẽ áp dụng lần thứ hai là với hình tròn. Nhưng trước khi với hình tròn thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Nhìn này chưa? Tôi có thể làm sao thoát lại nhé. Làm xong rồi. Bước 5 xong rồi. Kéo gradient xong rồi thì thoát lại bằng tích ra ô ảnh. Có nghĩa là chúng ta đã kết thúc cái vấn đề làm ảnh chuyển lên vào nền. Giờ cũng tương tự như vậy, chúng ta chọn file rồi chúng ta lại chọn ở plate lần thứ hai. Cái này thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính khác để cho nó rõ hơn. Tôi sẽ tích vào đây. Có rất nhiều những cái hình ảnh, được chưa? Đấy, màu tím nhá. Các bạn nhìn nhá. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào enter. Lúc này thì tôi sẽ chuyển cái thuộc tính như thế này. Và sau khi tôi đã có thuộc tính này xong thì tôi sẽ lấy cái màu tím thì tôi sẽ copy xuống và tôi đảo ngược cái này lên một tí. Được chưa? Cái chiều đối tượng này thì tôi sẽ kéo rộng ra thì bắt đầu thì tôi sẽ làm cái vị trí là làm cho ảnh chuyển lên vào nền. Bước 1 là tôi chọn vào hình. Bước 2 là tích vào ô gần, tích vào transparency. Bước 3 là tích vào ô gần ô ảnh. Bước 4 bỏ clip để nhìn được hình ảnh. Bước 5 vẽ một hình vuông to hơn hoặc là bằng. Và tất nhiên là lúc này thì các bạn nhìn thấy tôi đang vẽ thì nó đang màu đen này, nó mất hình rồi. Thì bạn nhớ cho tôi hãy dùng gradient đen trắng là tốt nhất. Thì lúc này cái đối tượng của chúng ta đang chuyển êm từ trái qua phải này, nhìn chưa? Các bạn ấn vào phím G, bạn sẽ phát hiện là đây là màu đen và đây là màu trắng. Vậy thì lúc này chúng ta dùng phím G kéo từ trên xuống dưới như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và kéo này thì nó có một cái lợi thế, nhưng nó lại cũng có một cái thứ là nó sẽ không được đẹp lắm. Được chưa? Nhưng dù sao cũng đã chuyển êm vào nền. Rồi, tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây. Cái hình này của chúng ta nó có thể thay thế bằng cách như sau là tôi chọn vào gradient và tôi tích đúc vào biểu tượng này. Cái này thì tôi sẽ làm sao? Tích đúc vào. Bạn có được quyền một cái giá trị như sau là bạn sẽ chọn vào thuộc tính và kéo nó xuống để nó đậm hơn. Được chưa? Và khi đủ độ đậm rồi thì cái hình của chúng ta nó khá đẹp. Được chưa? Rồi, đã xong. Nên là trong quy trình khi làm thì tôi luôn luôn điều chỉnh về sắc độ. Tiếp theo cái giá trị nữa thì tôi sẽ chọn vào một cái miếng hình tiếp theo nữa, tôi giữ phím vào đấy. Đối tượng lúc này chúng ta sẽ chọn file rồi chúng ta chọn vào công cụ plate rồi chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng một cái rất là sáng. Cái này thì tôi sẽ làm ra một cái vị trí thứ hai cho các bạn là tôi sẽ tích vào đây. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và chúng ta làm một thao tác. Chọn 1, chọn 2 và tích vào đối tượng nằm gốc bằng cách tích thêm một nữa.
Và chúng ta biểu tượng căn sang phải. Đấy ạ. Chọn 1, chọn 2 và chúng ta sẽ căn sang bên tay phải. Và sau khi căn sang phải xong thì chúng ta sẽ chọn thuộc tính là chọn làm cho ảnh chuyển đến vào nền bằng cách là bước 1 chọn vào hình, bước 2 chọn vào transparency, bước 3 tích đúp vào ô gần ô ảnh, bước 4 bỏ clip để nhìn được hình ảnh, bước 5 vẽ một hình vuông to hơn hoặc bằng. Và lúc này thì cái này nó sẽ rất hợp với đen trắng, nên là bạn hãy quay trở về đen trắng giúp tôi. Và chúng ta sẽ nhìn được cái giá trị của đen bên này, và chúng ta đổi hướng bằng phím G. Chúng ta kéo từ cánh tay này hất ra. Và tất nhiên là không vượt quá cái mép này, các bạn nhìn nhá. Đó, và sau khi tôi chọn xong như này thì chúng ta có thể là được quyền sử dụng thêm một chiêu thức nữa là tôi không dùng từ trái và phải nữa, mà tôi dùng hiệu ứng là gradient hình tròn, có được không? Thì lúc này sau khi gradient hình tròn thì bỗng nhiên cái tâm sáng này, các bạn nhìn đây, G này, cái giữa này là màu trắng, đến đây sẽ là màu ghi thì nó sẽ quay theo một vòng, đây là mờ vào nền, đây sẽ là mờ vào nền đi theo hình tròn, và mờ vào nền đi theo hình tròn. Thì tất nhiên mặt của cô gái sẽ bị làm sao? Alo, mặt cô gái bị mờ không các bạn? Có. Rồi, chính vì cái điều này mà tôi sẽ giá trị cho các bạn xem một cái như sau. Tôi sẽ tích vào đây là một cái màu trắng, và tôi sẽ tăng giá trị này, tôi chọn màu trắng luôn cho các bạn nhá. Đây, và tôi cầm màu trắng để kéo sát, có nghĩa là cái màu trắng này nhiều hơn. Các bạn có nhìn thấy màu trắng nhiều hơn chưa? Đây. Ok, các bạn nhìn này của tôi chưa? Và khi tôi làm được như này thì có nghĩa là gì? Cái màu trắng của các bạn sẽ làm sao? Đây ạ, các bạn nhìn chưa? Đấy, thì cái này của các bạn thì các bạn dịch chuyển qua trái, dịch chuyển qua phải làm sao cho phù hợp. Ok, hiểu cái này không ạ? Hello. Chị hiểu rồi thầy. Rồi, vậy thì cái giá trị của cái miếng màu trắng này thì tùy thuộc vào vấn đề là bạn để êm hay không để êm, đấy là việc của mọi người. Và có những trường hợp này thì khi mà chúng ta chọn vào CMYK xong, chúng ta thoát lệnh ra một cái, nó chuyển êm vào nền rồi. Nhưng khi mà bạn muốn là làm chuyển sang một cái hệ màu tiếp theo, đó là hệ màu RGB, thì các bạn này bị gặp một cái vấn đề là hiệu ứng tất cả các gradient trên CMYK bị lỗi hết. Ví dụ bạn chọn file rồi bạn chọn vào mode, bạn chọn vào hệ màu là RGB. Các bạn nhìn thế này của tôi chưa? Đó. Thấy này. Dạ có thấy thầy. Nếu tôi chọn vào sang RGB thì ngay lập tức cái hình này của các bạn nhìn thấy cô gái chưa? Nhìn thấy có bị vệt từ bên trái không? Có thầy. Đấy, vậy thì làm nào mất hết được? Thì các bạn nhớ một điều rằng khi chuyển từ CMYK sang RGB thì tất cả những cái màu đen của chúng ta nó không phải là màu đen mà nó chỉ là ghi xám thôi. Nên bạn phải quay trở lại vùng chọn của trong các mặt nạ và bắt buộc điều khiển cái giá trị màu đen này của các bạn một lần nữa bằng cách tích đúp vào. Trong phần tích đúp này thì các bạn có xanh, đỏ, vàng, đen thì các bạn sẽ kéo hết cỡ cái này lên cho tôi là 100. Được chưa? Ví dụ trong trường này không có hiện tượng gì xảy ra bởi vì lý do là tôi chưa ấn vào đối tượng. Bây giờ hãy tích vào đây. Hãy chọn tất cả cái kéo này lên 100 giúp tôi. Các bạn sẽ nhìn thấy là CMYK của chúng ta đều là 100% tuyệt đối như này. Thì bạn ấn Enter một cái thì lúc này đối tượng của chúng ta sẽ chìm vào nền. Các bạn có nhìn thấy của tôi chưa ạ? Thấy à. Vậy thì các bạn biết cách sửa rồi đúng không? Đây này. Với những cái cách mà chuyển lên vào nền thì cái tay cô gái này là gặp vấn đề này. Nhìn chưa? Thì chúng ta lại chọn vào cô gái. Sau đó chúng ta lại tích vào đây. Được chưa? Và sau đó để bắt đầu các bạn sửa cho tôi cái gradient này, màu đen này phải là một màu, xanh đỏ vàng đen là 100% nha. Thì ảnh cô gái sẽ chuyển lên vào nền cho các bạn. Và đã là RGB thì màu sẽ rất là thắm, nó tươi hơn màu bình thường. Và sau khi làm xong bạn thoát lại. Và cũng tương tự như vậy cô gái này cũng thế. Khi mà chúng ta tích vào đây thì toàn bộ cái gradient này của các bạn sẽ làm sao? Tích đúp vào, chọn vào xanh đỏ vàng đen là 100 hết. Đó, và sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã điều chỉnh được xong cái hình của tôi rồi. Rồi, sau khi mà đã điều chỉnh xong thì bây giờ tôi sẽ có thêm một nền tảng nữa cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ copy một tấm ảnh nữa. Đây tôi sẽ chọn một cái màu đỏ. Tôi thoát lệnh nhá. Alo, thầy ơi, cho em hỏi thầy. Nói đi. Cái này mình đổi qua cái CRB á, này làm để xem trên điện thoại hay là trên màn hình chứ đâu có in được không thầy? Đúng rồi, nhưng mà cái vấn đề là nhiều lúc em dùng hiệu ứng
em dùng trên CMYK. Dạ. Sau đó thì chưa nói là một số thư viện của em là RGB, em hiểu chưa? Dạ. Em phải chuyển sang nên là cái việc mà em hiểu RGB là như nào, CMYK nào thì nó hay bị lỗi cái gì thì mình sẽ phải điều tiết, đúng không? Dạ. Và nó tự nhiên là khi đổi sang nó bị lỗi tùm lum hết thì bây giờ mình điều chỉnh kiểu gì, đúng không? Plate này. Dạ. Sau khi plate xong thì các bạn sẽ chọn quay trở lại cái thuộc tính này thôi. Chúng ta sẽ chọn một cái màu. Ok, chúng ta sẽ chọn một cái màu. Trong đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có một cái hình ảnh. Sổ xuống thì tôi sẽ chọn một cái hình ảnh như này. Ok, back lại. Rồi, chúng ta sẽ chọn một cái màu sắc. Rồi, chọn đây. Sau khi chọn xong thì chọn cũng cùng tông màu thì nó làm rất là dễ đẹp, nên mọi người có thể nhìn vào đây. Đấy, thấy chưa? Cách tiếp theo thứ ba nữa của các bạn đó là gì? Các bạn sẽ sử dụng cái hiệu ứng cho cái effect. Bước số 1 là tôi sẽ chọn vào biểu tượng. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn cho tôi cái thuộc tính đó là transparency. Bước 3 tích đúc vào ô gần ô ảnh. Bước 4 bỏ clip để nhìn được hình ảnh. Bước 5 vẽ một hình vuông to hơn hoặc bằng. Được chưa? Và tất nhiên cái hình này phải là gradient đen trắng rồi, nên mọi người chọn đen trắng giúp rồi. Thế tương hội bình thường là cái này nó đang là CRGB này, nên là các bạn sẽ đổi lại nhé, bởi vì chúng ta đang dùng CMYK chứ không phải RGB. Được luôn, được chưa? Và cái ảnh này nhớ một điều rằng là nó là chai rượu chẳng hạn, thì các bạn biết rồi. Cái thuộc tính rượu của chúng ta thì chúng ta có thể làm được qua giá trị là hình 1, hình 2, hình 3, và chúng ta sẽ làm thao tác bằng phím nào G. Có những giai đoạn này các bạn sẽ phải kéo đây. Đấy. Nhưng có những giai đoạn bạn phải để mờ nhai, đôi lúc nó sẽ đẹp hơn cho các bạn, thì bạn có thể sử dụng cái này. Đây là một chiêu thức. G. Chúng ta sẽ kéo từ đây đến đây. Chúng ta kéo từ đây đến đây. Và thậm chí là chúng ta có thể dùng gradient theo hình tròn. Đây ạ. Quay trở về với gradient và theo hình tròn. Và sau khi theo hình tròn xong thì chúng ta sẽ tích đúc vào cái phần này và chúng ta kéo phần sáng nhiều hơn. Và lúc này chúng ta sẽ đặt tâm sáng đâu? Đặt tâm sáng ở đây và kéo lên đây. Đấy, các bạn nhìn ra nó sẽ đi theo một cái hình tròn cho các bạn. Đấy, và tôi sẽ kéo nhanh cho các bạn xem này. Và tôi sẽ đặt tâm sáng đây, tôi kéo nhanh. Đấy, và lúc này thì các bạn sẽ tùy thuộc theo cái vấn đề là tâm sáng các bạn đến đâu. Và thậm chí là có nhiều người là muốn cho nó mờ như thế này. Và chúng ta sẽ kéo rộng ra. Đấy, nó vừa mờ nhưng mà lại vừa đem lại cái hiệu quả cho các bạn. Thì đấy là việc mà chúng ta cần phải cân nhắc để làm sao cho nó đẹp nhất và tốt nhất có thể. Được chưa? Và cũng tương tự như vậy với cái này thì các bạn sẽ cầm cái biểu tượng là bạn kéo vào đây thì màu trắng nó sẽ nhiều hơn. Đây ạ. Chúng ta sẽ đặt tâm sáng ở đây, chúng ta kéo này. Đó. Rồi. Sau khi đã làm xong được cái thuộc tính này rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đang ở trong effect. Tôi đang ở trong mặt nạ và tôi sẽ dùng cái effect được. Bằng cách như sau. Chúng ta đang ở trong mặt nạ và chúng ta chọn vào effect và chúng ta sẽ chọn vào. Ở trong đây thì có effect carry cho các bạn. Với cái effect carry thì ngay lập tức cái giá trị chuyển độ này của các bạn có thể tích vào giá trị như sau. Bạn tích vào đây. Nó sẽ chia làm 2, làm 3 cho các bạn. Nhìn thấy cái này chưa? Alo? Thay cho việc nó chuyển êm thì nó chia thành các mảng màu xanh đậm, trung gian, sáng này, thì cái người chuyển vào nền cũng theo cái độ này luôn. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy với cái này thì các bạn có thể chọn vào effect và bạn này chọn vào điểm hạt thì các bạn sẽ nhìn thấy cái này nó cũng có giá trị luôn cho các bạn. Với cái này các bạn tích vào đây thì ngay tức nó sẽ tạo ra chấm rất là lớn nha. Và khi lớn như này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái điểm này nó đã màu đen chưa? Thì chúng ta kiểm tra lại một tí. Đây, màu này chúng ta sẽ chọn là một cái màu đen. Được chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây nó rất là đen này, các bạn nhìn chưa? Và đã là đen như này thì bạn sẽ chọn vào effect, chọn vào pixel và chúng ta chọn vào đây thì cái điểm hạt này của các bạn sẽ được như này này. Nhìn chưa? Đó là chuyển lên vào nền.
Và tất nhiên chuyển lên vào nền thì các bạn có thể kéo này để làm sao để sát cái vị trí này, và dùng phím G chúng ta có thể kéo ngược lại thêm một tí nữa. Đấy, tạo ra những cái điểm chấm, tạo ra những cái, đây là đường chuyển màu của các bạn. Đấy, cũng là tương tự như vậy. Với cái giá trị này thì các bạn có thể dùng lại Effect và chúng ta chọn vào Effect Gallery, hoặc là các bạn sẽ tắt bỏ cái này đi. Chúng ta chọn vào Effect và chúng ta chọn vào điểm hạt và chúng ta chọn vào độ vỡ. Có nghĩa thay cho độ vỡ này thì bạn sẽ nhìn thấy đây này, ví dụ như này. Và tích vào cái thì ngay tức cái hình ảnh này nó sẽ được vỡ như này. Alo, alo lù. Dạ thấy nghe. rồi ạ. Và tất nhiên là cái giá trị điểm vỡ này thì các bạn có thể tạo ra một cái hiệu ứng, và tất nhiên hiệu ứng này không liên quan đến cái mặt thì bạn có thể rất là dễ can thiệp. Thế nhưng có nhiều người đến đây thì rất lệnh cho tôi, được không ạ? Alo, thích cái vỡ này, thích cái sự phức tạp này, thì bên ngoài nó sẽ là một chai rượu, đúng không? Alo. Vậy thì lúc này tôi sẽ chia sẻ cho các bạn biết rằng là tôi sẽ làm cho cái chân dung của cô gái này vẫn giữ nguyên được bằng cách là tôi sẽ dùng một cái hình, đó là hình Enip. Tôi vẽ qua mặt cô gái. Và đã mà vẽ qua mặt cô gái thì chắc chắn là muốn cái mặt này hiện hình thì phải là màu trắng, các bạn nhớ nhé. Đấy, mặt nạ chúng ta màu trắng. Các bạn có nhìn thấy cái màu trắng thôi chưa? Vâng. Và nếu mà để màu trắng như này thì các bạn có thấy là nó sẽ rất là cứng không? Mọi người nhìn cái là cứng chưa? Có. Thì chúng ta có thể làm mềm cái mặt nạ ra bằng cách là chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Blur và chúng ta chọn vào Gaussian Blur. Thì lúc này cái hình này của chúng ta nó sẽ mềm hơn, và tất nhiên là khi mềm hơn như này thì bạn đã có một cái hiệu ứng, được một cái là chân dung. Sau đó bạn thêm một cái giá trị là bạn quét qua cái vị trí của cái ni thêm một lần nữa. Cái ni thì được rõ rồi, nhưng mà tôi cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ làm mềm nó ra bằng Effect. Chúng ta chọn vào Blur và chúng ta chọn vào Gaussian Blur. Thì cái ảnh này chúng ta sẽ có giá trị số 2. Và sau khi làm xong cả hai cái này thì bạn sẽ có một cái hình ảnh của cô gái vẫn là cầm ly rượu lên, nhưng nó có cảm giác khác biệt. Nhìn thấy không ạ? Đây là hiệu ứng. Và sau khi làm xong này bạn sẽ thoát lệnh cho tôi. Đó là cách ảnh chuyển đến vào nền. Thì lúc này các bạn chọn vào File rồi các bạn chọn vào công cụ Plate cho tôi. Cái này thì các bạn hãy tìm đến một cái nơi chúng ta sẽ chọn vào ổ D. Chúng ta chọn vào tư liệu, chúng ta chọn vào chưa nọc, chúng ta chọn vào rượu. Xem cái chai rượu của chúng ta ở đâu. Đây rồi, ở dưới đây. Chúng ta sẽ chọn một cái tư liệu. Chúng ta chọn về rượu, kính mắt, rồi tóc, rồi nước ngọt, pizza, trẻ con, trà cà phê, đồ gia dụng. Rồi chúng ta bỏ qua lại. Chúng ta thử chọn vào download xem cái download của chúng ta có cái gì không. Tai nghe, trang sức. Đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần này của chúng ta nó có cái gì. Chúng ta có một cái biểu tượng của một cái chai như thế này. Có một cái chai như thế này đó. Và sau khi mà tôi tích vào đây xong tôi ấn enter. Đó, các bạn có nhìn thấy của tôi chưa? Và nhớ một điều rằng nếu một cái chai này ra thì bạn cắt ra thì được nha. Nhưng mà để muốn đổ bóng thì làm câu chuyện khác nhau. Này các bạn nhìn này. Tôi sẽ phóng to. Và sau khi phóng to xong thì các bạn buộc các bạn sẽ phải làm một vài cái thao tác như sau. Các bạn chọn vào pen. Cái này nó không giống như Photoshop nhé. Các bạn nhìn là tích vào đây một điểm cho tôi, tích vào điểm cho tôi bên này. Và tiếp theo bên này thì các bạn sẽ chọn vào vị trí cho tôi, đó là gì? Tôi tích vào đây, giữ shift. Đó. Tiếp theo phóng to. Chúng ta sẽ đi theo chiều chéo, giữ Ctrl kéo xuống đây một tí và bắt đầu chúng ta theo chiều chéo thẳng nha, và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong.
Chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong và chúng ta sẽ kéo thẳng trực tiếp sang đây. Ok, và lúc này chúng ta sẽ kéo xuống đây, chúng ta sẽ kéo đây, và trong quá trình khi đồ thì các bạn để ý cho tôi là Shift X để nó trở thành viền, và trong quá trình khi viền mà nó to như này thì phải dừng lại cho cái viền bé thôi. Và sau khi bé xong lại dùng pen và lại tích vào điểm này, bạn tiếp tục tiếp theo. Đấy, rất là đơn giản như này, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Đó, rồi. Và lúc này thì các bạn nhớ một điều rằng cái điểm khó khăn trong Inút đó là đổ bóng, nhưng mà đối tượng này cùng nằm trên một như này thì nó sẽ rất là vất vả. Thì chính vậy người ta mới sinh ra cái câu chuyện là tại sao lại phải dùng bằng công cụ gì? Đó là cắt bên Photoshop. Được chưa? Rồi, ok, chúng ta sẽ kéo vào đây và chúng ta sẽ bẻ cong nó này. Rồi chúng ta sẽ kéo vào đây. Và tất nhiên là chúng ta sẽ kéo vào đây. Thực ra là xử lý thì nó có rất nhiều cách, nhưng mà tạm thời tôi sẽ cho các bạn mấy cách như sau. Tôi sẽ kéo vào đây cho các bạn. Rồi các bạn sẽ kéo xuống đây một tí cho tôi, và tất nhiên là chúng ta sẽ đẩy xuống đây. Chúng ta sẽ đẩy qua đây, chúng ta sẽ bẻ cong vào đây. Chúng ta sẽ bẻ cong vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ bẻ cong vào đây và chúng ta sẽ bẻ cong vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ bẻ cong vào đây. Rồi các bạn sẽ bẻ cong vào đây cho tôi. Đấy, thì các bạn nhìn ấn đây thì chúng ta sẽ được rồi. Chúng ta kéo đây, bẻ cong theo chiều đường cong. Đó, và sau đó thì bạn sẽ giữ phím cắt cánh tay đòn, chọn vào đây. Đấy, cái điểm khó nhất của Inload đó là tạo bóng đường cong, và này nó có độ hút theo không gian chẳng hạn thì nó sẽ vất vả hơn là Photoshop. Photoshop có thể bẻ cong rất là dễ, nhưng mà đấy, tất nhiên là chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ bẻ cong này. Hôm nay tôi sẽ chọn một cái lĩnh vực nó khó hơn một tí cho cái vấn đề về Inload của chúng ta. Đó, sau khi làm xong thì các bạn nhìn đây. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy chưa? Tôi đã cắt xong chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong thì bây giờ các bạn sẽ chọn vào đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và chuột phải chọn vào Make Clipping Mask là cắt này. Alo, lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ, nhìn Rồi. Dạ thấy thầy ạ. Ok, thì lúc này thì các bạn có rất nhiều sự lựa chọn. Một là các bạn đặt vào đây. Được chưa? Và cho nó đủ lớn lên chẳng hạn như này. Bên tay phải thì tôi đặt text chẳng hạn, thì đấy là việc của tôi. Được chưa? Nhưng mà với cái này thì các bạn nhớ cho tôi là làm thế nào để đổ bóng. Thì thường thường là chúng ta hay dùng cái phương pháp là Ctrl+C và Ctrl+S và kéo từ trên xuống dưới như này, đúng không? Đúng chưa? Alo. Đúng này không ạ? Và thường thường là cái này nó sẽ nộ nhá. Các bạn nhìn đây, nó sẽ bị nộ ra cho các bạn. Nên là buộc là chúng ta phải dùng một cái thủ pháp là làm cho người khác không biết là mình đang làm cái gì. Thì tóm lại là chúng ta cứ kéo dài đã. Tiếp theo cái vấn đề về kéo dài của các bạn chai rượu rồi, thì bây giờ các bạn sẽ làm đến công đoạn thứ hai, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn qua Effect, chúng ta chọn vào Blur và chúng ta chọn vào đây ạ. Radiant thì các bạn sẽ nhìn thấy là ngay lúc nó sẽ xoáy. Nếu mà chúng ta chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Blur, trong cái phần blur của chúng ta nó có Smart Blur đây, nó thuộc tính như này. Bút chốc cho các bạn thì cũng không được rồi. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn nó làm nhòe. Làm nhòe thì các bạn sẽ không nhìn thấy điều gì cả. Đây chỉ biết là làm nhòe như này thôi. Alo, các bạn nhìn làm nhòe chưa? Dạ thấy rồi thầy. Rồi, làm nhòe như này thì có thể vẫn chấp nhận được nha. Ấn ok. Và sau khi mà tôi đã làm xong thì bắt đầu tôi sẽ chọn vào thuộc tính là làm cho cái tấm ảnh này chuyển lên vào này, là bước số 1 là chọn vào hình. Bước 2 chọn vào mặt nạ là transparency này. Bước 3 tích đúp vào ô gần ô ảnh. Bước 4 là bỏ clip để nhìn được hình ảnh. Được chưa? Bước 5 vẽ một hình vuông to hơn bằng ảnh này to đấy, nên là làm máy sẽ bị chậm đấy nhá, các bạn nhớ nhá. Được chưa? Và sau khi tôi chọn xong tôi hãy quay trở về với đen trắng cho các bạn. Đây. Thì lúc này các bạn sẽ dùng phím G cho tôi, việc kéo từ trên xuống dưới như này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi sẽ tạo ra một tấm ảnh tiếp theo cho các bạn đấy. Đó, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Dạ hiểu rồi. Rồi, sau khi làm xong thì tôi chọn vào đây. Nếu mà cái nào mà vênh thì bắt buộc phải làm nhòe, thì người ta có cảm giác là cái bục nhỉ. Và tất nhiên cũng không bao giờ quên cái giá trị đó là tạo ra một cái miếng thứ ba, đó là đậm màu.
Tại sao lại đậm màu? Bởi vì ở đây nó sẽ có một cái biểu tượng là pen tiếp theo. Sau khi tôi làm xong tôi thoát lại, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Tôi bẻ cong qua cái đáy của cái ly. Sau tôi vòng xuống đây, sau tôi vòng qua bên này một tí. Và tôi sẽ bẻ cong vào trong. Sau khi tôi chọn vào trong xong như này thì tôi sẽ chọn một cái miếng màu, đó là màu đen nhé. Các bạn giữ shift và tích vào đây thì nó là màu đen cho các bạn. Và cái này thì bạn hãy chọn cho tôi là multi, là làm đậm màu. Nhớ nhá, làm đậm màu. Và sau khi mà chọn vào đậm màu xong thì bạn sẽ chọn vào cho xuống dưới này. Thấy chưa? Nó xuống dưới cái nấc này. Và chúng ta chọn vào effect, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur, thì cái đây là cái ảnh của chúng ta. Nó nhòe ra như này. Đấy, và khi nhòe ra như này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chiều sâu của thiết kế của chúng ta nó có. Các bạn có nhìn thấy cái chai đấy chưa? Alo? Dạ rồi. Và tất nhiên là cái này các bạn cũng thay thế bằng cái nền gradient bằng cách là bạn có thể tích vào đây. Điểm này của chúng ta có một cái màu. Hãy chọn mà chỉ để đúng cái màu xanh của người ta. Lấy được cái màu xanh. Đấy là kéo xanh này. Được chưa? Còn cái bên này của các bạn nhé thì bạn sẽ chọn cho tôi để theo tông tím, chẳng hạn đỏ như này. Bạn hãy chọn cho tôi một cái tông tím đây, tím này. Nó sẽ ánh tím cho các bạn, nó sẽ ánh đỏ cho các bạn như này. Đấy, thì nó vừa là kéo màu cho các bạn, hoặc là cái này của bạn. Đấy nhá, tùy theo tính chất để chúng ta kéo màu. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nữa. Đối tượng hình này của chúng ta có thể được quyền là Ctrl C, Ctrl F. Ctrl C là Ctrl F là nhân bản lên, và chúng ta được quyền hòa trộn làm soft line để là overlay, màu sẽ tươi lên. Hoặc là các bạn sẽ chọn soft line cho tôi. Được chưa? Yeah, trước sau này. Được chưa? Và tất nhiên cái này nếu mà các bạn hãy chọn qua giá trị là edit, rồi chúng ta chọn vào file, rồi chúng ta chọn vào column mode, và chúng ta chọn vào RGB thì màu nó sẽ sao? Màu sẽ rất thấm. Các bạn nhìn thấy màu thấm chưa? Được rồi. Đấy, màu làm nhé, nó sẽ rất thấm. Và tiếp theo cái giá trị này thì bạn hãy chọn cái background cho tôi, Ctrl C, Ctrl F và kéo từ trên xuống dưới như này. Với cái xuống dưới này các bạn sẽ tạo ra một cái đường mặt để các bạn có thể, một là đặt chai, hai là các bạn có thể trang trí. Thì đối với cái biểu tượng này hôm trước thì chúng ta vừa học xong rồi, chúng ta có thể dùng công cụ là pen, và nó có một cái gọi là pen cộng, tích vào điểm giữa. Và chúng ta sẽ có một cái lệnh nữa là chúng ta chọn vào công cụ Shift C là công cụ bẻ cong trực tiếp, thì bạn cầm điểm này bạn kéo đây cho tôi. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái điểm này của chúng ta nó sẽ bẻ cong theo chiều của đường cong như này. Được chưa? Hai là các bạn dùng phím O, bạn đảo ngược lại cho tôi thì đây đường cong bên này. Đấy, và vị trí của chúng ta thì như các bạn biết rồi là chúng ta có thể dùng hòa trộn là giá trị là làm sáng ảnh. Các bạn có nhìn lên làm sáng ảnh của tôi chưa? Dạ, rồi. Rồi, với cái giá trị này của các bạn được quyền này lại chọn vào đối tượng, lại làm vào transparency, lại thích đúc vào đây, lại bỏ clip đi, vẽ nhìn to hơn hoặc bằng, và chúng ta sẽ vẽ to hơn hoặc bằng đây. Trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta muốn rằng là cái gradient của chúng ta là trở về đen trắng này, các bạn nhìn chưa? Đấy. Thì chúng ta sẽ chọn vào đây và chọn vào gradient đen trắng. Và tất nhiên là dùng phím G để kéo từ trên xuống dưới rồi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Kéo từ trên dưới này thì cái này nó sẽ làm sao sáng phía trên và nó tối phía dưới. Đấy, điểm sáng của chúng ta là như này. Đó. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ bạn có thể thoát lệnh cho tôi bằng cách như sau. Đây, tích vào đây. Tôi có một đường rồi thì bây giờ tôi sẽ chọn vào đối tượng thứ hai. Tôi chỉ cần làm một cái thao tác thôi, đó là gì? Ctrl C, Ctrl F thêm độ nữa thì chúng ta sẽ phóng to. Và trong quá trình khi phóng to thì các bạn nhìn thấy tôi sẽ có một cái điểm nha. Còn nếu không thích thì bạn có thể để trên đường thẳng thôi cũng được. Nếu mà bạn thích thì không thì bạn có thể chọn vào đây cho tôi, chọn cả ba cái này, quét qua tất cả này. Tại vì nhiều lúc là chúng ta sẽ quét qua này, giữ shift loại trừ hướng này này. Thì được cái này thì các bạn sẽ chuyển sang hướng này, cũng là một cách để chúng ta có thể làm những cái chai rượu của chúng ta như thế này. Nhưng mà khi đặt như này thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề là đặt chữ ở đâu. Đấy, thấy chưa? Nên là không phải tự nhiên là chúng ta cứ quyết định là được nhá. Rồi, ok. Tiếp theo này. Và phần còn lại của các bạn sẽ là một cái chữ. Và chữ của chúng ta thì chúng ta sẽ giống như hôm nọ là chúng ta chọn vào file, rồi chúng ta chọn vào công cụ phần plate, Ctrl O, và file Ctrl O thì nó sẽ có một cái phông chữ làm đẹp.
Và với cái phông chữ này thì các bạn hãy chọn những cái phông chữ nó nét mềm mại là được. Ví dụ nó có thể kết hợp thêm một vài cái yếu tố như sau. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ chẳng hạn như thế này. Có thể là như thế này. Đấy. Rồi có thể là như thế này. Tùy theo tính chất của bạn. Ctrl C. Sau đó thì sang file thiết kế của các bạn. Các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi. Với cái giá trị như này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một cái thương hiệu. Và cái chữ này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái y ngắn và chỉ thẳng vào đây. Tôi lấy màu thứ hai, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ y ngắn. Tiếp theo một lần nữa tôi sẽ chọn vào đây, tôi lấy được cái màu thứ hai. Được chưa? Nếu màu này không ổn thì chúng ta sẽ chọn ngược lại. Hoặc là chúng ta có thể chọn màu trắng. Đấy. Thì nó sẽ nổi hơn cho các bạn dễ làm. Được chưa? Đó. Và tiếp theo nữa, những cái vị trí như này thì các bạn sẽ làm sao? Không nhất thiết phải để cái này, mà có thể là ấn vào Ctrl C, Ctrl F. Và chúng ta chỉ việc làm sao kéo xuống đây một tí. Và các bạn lưu ý cho tôi là tất cả những cái thương hiệu của chúng ta là chọn vào file rồi chọn vào phần plate. Chúng ta sẽ chọn một cái màu. Đây, tôi sẽ chọn một cái màu. Và tất nhiên là đây là logo rồi. Và đã là logo thì các bạn được quyền chọn cho tôi một cái thao tác là biến cái này trở thành vector bằng cách rất là đơn giản là hãy chọn vào Image Change. Nếu không đồ lại thì chọn Image Change nhanh. Sau đó thì bạn chọn Expand cho tôi. Sau khi chọn Expand xong thì bạn sẽ quét qua cho tôi cái biểu tượng dưới bằng cách là chuột phải chọn vào Ungroup. Thì đối tượng sẽ tự tách ra. Và đã tách ra rồi thì cứ xóa thằng dưới thôi. Ở trên thì còn mỗi con nó màu trắng thì hãy đổi cho nó một cái màu trắng nha. Và Ctrl G cho tôi. Đó, lúc này thì cái logo của các bạn đã có rồi thì bạn sẽ cứ đặt thẳng vào vị trí thôi và phóng to lên. Logo thì nó sẽ phải như thế này. Và các bạn để ý cho tôi là theo nguyên tắc nhé, là đối tượng số 1 chọn đối tượng số 2 là chữ và tích làm gốc thì tích vào đây thì tự khắc vào giữa của nhau. Phần thứ hai là chúng ta đã có một cái lệnh nữa là gì? Chúng ta ấn vào Ctrl O giống như chúng ta lấy từ một cái thư viện gradient. Và đã là gradient ở trên mạng thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là gradient ở giá trị bằng vàng. Các bạn hãy chọn một cái màu vàng nào đó phù hợp, Ctrl C. Tại tất cả những này đều là RGB hết. Các bạn nhớ nhá. Nên là tôi sẽ sang bên này và tôi ấn vào Ctrl V. Tôi sẽ có một cái miếng màu. Và tất nhiên chữ chúng ta sẽ muốn lấy được thì chúng ta chỉ cần chọn vào nó. Y ngắn chỉ vào đây. G kéo từ trên xuống dưới. G này kéo từ trên xuống dưới rồi. Đấy. Và chữ như này thì các bạn sẽ thấy rằng là nó làm như này nó sẽ rất khó nhìn, bởi vì nó sẽ trong cái gradient có đậm nhạt thì bạn muốn chữ chúng ta nó tách biệt. Chúng ta hãy ấn vào Ctrl C và Ctrl F cho tôi. Và hãy dùng cho tôi một cái hòa trộn làm nó sáng lên nha. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ, thấy rồi thầy. Rồi, sau khi đã làm xong cái này xong thì bạn sẽ quét qua một đối tượng này cho tôi. Lại tiếp tục quét qua lần thứ hai. Lại giữ shift này, nhìn này, quét qua chữ này. Giữ shift này, quét qua cái này thì có phải chọn sang cái này không? Hãy ấn Ctrl G cho tôi. Buộc lúc này chúng ta phải sử dụng chiêu thức là gì? Phải bóng. Nên là chọn vào Effect, chọn vào Style và chọn Drop Shadow để làm sao? Nhấn nhá cho cái bóng của chúng ta nó chầm vào. Ở đây thì tôi sẽ đặt vào giữa, không. Chúng ta chọn vào không và chúng ta sẽ chọn vào không. Và sau khi chọn vào không xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tâm ở giữa này thì chúng ta sẽ lăn cho nó chuột nó không được để cho nó để quá nhòe. Đấy, và cái này thì các bạn có thể chọn là bao nhiêu phần trăm, 50% để nó đủ độ đậm thôi. Ấn OK, các bạn sẽ nhìn thấy được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì các bạn sẽ thấy là cái này nó phải đậm lên hay là sáng lên đấy, tùy bạn. Ví dụ tôi chọn multi thì nó đậm lên. Cả lớp mình nhìn thấy đậm hơn chưa? Alo? Dạ, có thấy thầy. Và cái đậm này thì tầm này được chưa, hay là cần phải là khoảng 50 thôi? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ, hiểu ạ. Rồi, sau khi đã hiểu xong thì chúng ta được quyền, tại vì là khi nó đã là RGB thì các bạn nhớ cho tôi là bất cứ một giá trị gì các bạn sử dụng đều được hết. Ví dụ tôi chọn vào ổ he, tôi chọn vào phần thư viện ảnh. Đâu rồi, thư viện ảnh đâu rồi, chạy mất đâu rồi. OK, chúng ta chọn vào phần background, tôi chọn vào phần texture. Và tất nhiên là sau khi tôi chọn texture thì ở đây nó có các hiệu ứng về giá trị cho các bạn lựa chọn. Ví dụ bạn tích vào đây. Ở đấy, Ctrl A.
Đấy, Ctrl C này, lúc này thì sau đó thì bạn tắt bỏ cái này đi và bạn sang đây bạn ấn Ctrl V giúp tôi. Ảnh rất lớn nên là bạn có thể kéo xuống một tí và chúng ta thực hiện thao tác. Nào. Lúc này dùng phím O để nộn đối xứng lại. Và lúc này tại vì nó là RGB nên là các bạn sẽ nhớ cho tôi là hiệu ứng nó rất là tốt luôn, nên là các bạn chỉ việc dùng cho tôi thuộc tính là hòa trộn làm sáng ảnh thì nó sẽ được như này. Và tất nhiên được như này thì các bạn sẽ thu nhỏ như này cho tôi, được chưa? Giữ shift đấy. Để cho nó ảo diệu một tí. Và chúng ta làm như này thì các bạn sẽ nhìn cái sự phân biệt của chúng ta là sẽ là màu gì rồi cái gì đó thì các bạn sẽ thu nhỏ xuống cho tôi tiếp theo một lần nữa này. Đấy, đến đây. Và với cái này thì các bạn sẽ quét qua cả hai cái này và cho xuống dưới tất cả nhá. Thì tự khắc nó xuống dưới cái lớp chữ cho các bạn. Để các bạn sẽ làm nó khác biệt đi. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ phủ cho tôi một lớp màu lên từ đây đến đây. Tại sao phủ lớp màu này? Thì lúc này tôi sẽ mạnh dạn tôi dùng một cái gradient này. Tôi sẽ chọn vào Y và tôi chỉ vào đây là màu đậm của đối tượng. Và bên này thì tôi sẽ chọn một cái đây và tôi chọn màu xanh sáng của đối tượng. Và sau đó thì tôi sẽ chọn nha. Đó. Và lúc này như tôi đã dạy cho các bạn là chiêu thức bên này rồi, tôi sẽ gõ vào đây là opacity bằng 0 này. Được chưa? Enter này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ. Cái này nó rất là hay là khi mà dùng trên RGB chúng ta được quyền dùng hòa trộn là overlay và softline thì màu sẽ rất thắm. Các bạn có nhìn thấy này của tôi chưa? Bị đục màu không? Cái này có thắm hơn không ạ? Đúng rồi ạ. Thấy chưa? Mà rõ ràng nhìn thậm chí nó rất là trong đấy. Đấy thì cái hiệu ứng của chúng ta nó sẽ giúp ích cho chúng ta tạo ra những cái hiệu ứng như này và làm cho nó đẹp hơn. Và tất nhiên sau khi làm xong cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái file rồi chúng ta lại chọn vào tiếp theo một cái plate nữa. Cái này của các bạn thì kéo xuống dưới một tí nữa thì nó sẽ có hiệu ứng này thôi. Ở đây cái này thì là chúng ta đã quá quen rồi. Chúng ta vẽ ra và chúng ta dùng hòa trộn làm sáng ảnh thì tự khắc nó sẽ lấy được cái chấm này. Và cái chấm này thì tôi sẽ kéo dạt nó ra để tôi sẽ đặt vào vị trí của tôi. Ví dụ như tôi sẽ đặt vào đây. Đấy. Đấy nha, tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Đấy, có nhiều người thì bảo là nó thế này thế nọ nhưng mà tóm lại này. Vậy thì có nhiều người bảo là thấy ấy, bây giờ em muốn đổi cái này sang màu vàng được không? Nào, có bạn nào muốn đổi cái này sang màu vàng không ạ? Alo? Hay đổi được đúng không ạ? Đổi được thế mới kinh. Đây, đặt vào đây được không ạ? Rồi, cầm vào đây kéo vào đây. Cầm vào đây kéo vào đây. Đổi sang màu hồng cũng được nhá, các bạn nhớ nhá. Tất cả mọi thứ này chúng ta đều làm được hết. Giữ ship chúng ta kéo vào đây. Việc kéo bẹt thôi xuống đây. Nhìn chưa? Và tất nhiên là những cái phần thừa của chúng ta sẽ bỏ đi rồi. Đấy là chuyện đương nhiên rồi. Đây. Rồi bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem một cái giá trị là tôi chọn vào file và tôi chọn vào phần plate tiếp theo. Lúc này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu vừa rồi đấy. Vừa rồi tôi phải chia sẻ cho các bạn đây là màu gì? Đây là màu đen và có hình bên trong là màu gì? Là màu xanh đúng không? Thì bây giờ các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị như sau. Tại vì theo nguyên tắc tôi sẽ đổ một cái màu này tên là vàng. Ok, vàng chưa? Ở nhà mình nhìn thấy cái vàng thôi chưa? Dạ có ạ. Rồi thì cái vàng cho xuống dưới tất cả. Bây giờ tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi sẽ lấy cái ảnh đen trắng này này. Nhìn thấy chưa? Cho vào mặt nạ của cái miếng vàng. Thì bước 1 là tôi chọn miếng đen. Màu đen là tượng trưng cho mất hình, màu sáng là tượng trưng cho còn hình. Như vậy thì nếu tôi đưa cái ảnh này vào trong mặt nạ của miếng vàng thì có phải cái miếng vàng của chúng ta là cái màu đen sẽ biến mất thì cái chỗ vàng này sẽ ngoài biến mất không? Alo? Alo. Vâng, tức là màu đen mất thì còn cái màu, còn cái hình màu Rồi sữa thôi. chúng ta cứ tư duy đúng nghĩa như vậy thì bắt đầu làm nhá. Nào, Ctrl X Edit và chúng ta chọn vào Ctrl X. Sau khi Ctrl X xong thì tôi sẽ làm mặt nạ cho đối tượng này màu vàng đây, tôi tích đúc vào. Thì lúc này tôi copy đầu thì tôi paste ở đấy, tôi dùng Ctrl Shift V thì có phải là chỗ này tự nhiên thành màu vàng không? Alo? Đúng rồi. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Cái này thì invert. Invert là đảo ngược thì nó sẽ là thành như này. Còn nếu bỏ clip thì nó sẽ được như này, được chưa? Vậy thì tất nhiên là trong trường hợp này thì bạn bỏ cái này đi thì nó sẽ có màu vàng. Bạn thích màu vàng nó là màu vàng.
Và sau khi làm xong bạn thoát lệnh cho tôi một cái thì tự khắc chúng ta có một cái màu vàng rồi. Hãy kéo vào mà xem. Đây à, kéo vào. Cho nên trên tất cả nhé. Có nhìn thấy cái màu vàng của tôi chưa? Đã có thầy. Ok, thích màu hồng không? Chọn màu hồng xem có được không? Nhìn không? Màu xanh được không? Màu đỏ được không? Màu tím được không? Thậm chí là còn gradient được nhé, các bạn nhớ nhé. Nhìn thấy chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Tức là cái này là chỉ làm trên một cái mask thôi, xong rồi đổi sang màu nào cũng được. Đúng rồi, chính xác. Đấy, vậy mới Dạ. gọi là hiểu về mặt nạ chứ. Hiểu cái này chưa? Thầy, Ừ. em hỏi một tí ở chỗ này, bởi vì là từ trước em cũng làm như này, bởi vì cái bài trước thầy dạy ấy. Nhưng mà lúc em di chuyển cái vật liệu đi qua cái chỗ cái khung mà của nó ấy, thì cái đấy cái vật liệu là biến mất. Thì em cứ làm Tại lại nó cái có này cái- đi nhá, làm cho chắc chắn đi. Tại vì vừa rồi vừa chỉ cho em cứ kỹ không đã. Dạ. Nhá, chúng ta không thể mô tả Vâng. bằng miệng. Em hãy quay trở lại để tí nữa sau khi kết thúc xong thì em sẽ inbox với thầy, sau đó thầy xem thầy viết ngay nhá. Em chưa? Dạ, Cái này vâng. nó được cái là nó có thể dùng được tất cả các thể loại về màu, thậm chí là tất cả những giá trị về gradient. Em nhìn thấy chưa? Nó có gradient này đó nhá. Dạ. Còn trong trường hợp này thì tôi sẽ lấy mỗi cái này thôi, được chưa? Thứ ba, sau khi tôi làm xong tôi sẽ quét qua này và tôi cho xuống dưới tất cả. Và lúc này cái màu đối tượng là logo của tôi thực hiện thao tác như sau. Nhìn này. Nếu trong trường hợp này mà tôi dùng phím Y ngắn và tôi copy vào đây thì các bạn có thấy rằng là gì ạ? Đối tượng này nó đang là group nên là tôi sẽ chuột phải chọn one group như này thì mới copy được nhá. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Chọn 3, chọn 4, chọn 5, Y ngắn chỉ vào đây lấy được luôn cái gradient. Và trong trường hợp này thì tôi sẽ trở về normal. Và trong trường hợp này tôi sẽ trở về phím G và tôi kéo từ trên xuống dưới này được không ạ? Alo? Cả lớp mình nhìn thấy này chưa? Dạ vâng, làm được ạ. Nếu tôi muốn biến cái này trở thành bạc thì tính bằng cách nào? Làm từng cái một đen trắng à? Đúng không? Dùng Không, grayscale. di chuột chọn cả cái hình đó luôn ạ. Rồi, nhưng mà cái vấn đề là bây giờ tôi muốn trở thành màu bạc, màu kim loại, màu trắng đấy. Nó không phải vàng Dùng nữa. grayscale Hả? trong edit. Rồi, trong edit rồi, kinh này. Rồi, tiếp theo. Dùng cái lệnh grayscale ở đâu? Chọn vào edit color và chúng ta chọn vào đây. Dạ. Đúng. Đổi thành cái này luôn. Nhanh nhất là cái này. Thấy chưa? Và sau khi đã có này xong thì hãy ấn phím Ctrl G giúp tôi. Ctrl G để làm gì ạ? Ấn vào Ctrl C, Ctrl F thêm một cái nữa và dùng Shift X thì tự khắc nó có viền này. Có nhìn thấy cái viền không? Cái gõ này là 0.25. Nhìn cái viền chưa? Dạ, nhìn thấy rồi. Ok, nhìn viền chưa? Tôi có thể chọn vào 0.25 như này nhỏ hơn. Và lúc này tôi sẽ tiếp tục chọn một cái này nữa. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F và dùng hòa trộn làm sáng ảnh. Đấy, và lúc này thì tôi đã có một cái nền tảng là một cái chất liệu. Và tất nhiên là cái chất liệu của tôi là tôi sẽ làm kiểm soát rồi. Còn cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi. Cái này lại không có phin nhé, nên là khi giảm độ này nó bị mờ. Thậm chí là còn bị mờ rất là nhiều luôn. Ok, hiểu cái này không ạ? Dạ hiểu rồi thầy. Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta ngoài giá trị là chúng ta chuyển đổi, chúng ta sẽ cắt bỏ đi phần này có được không thì chúng ta nhìn này. Tại vì cái này không phải là màu đen nên là bạn sẽ phải chọn tích đúc vào đây. Có phải là cái bảng này là gradient thì phải chọn về thuộc tính là CMYK. Và toàn bộ tất cả này tôi sẽ kéo về 100% như này thì có phải màu chúng ta sẽ là bên ngoài biến mất không? Như này, vẫn bị nhai G. Kéo từ đây đến đây. Hiểu cái này chưa? Alo. Và sau khi làm xong thì bạn thoát lệnh cho tôi thì lúc này cái màu của chúng ta cực kỳ là sâu sắc nhá. Đẹp quá. Các bạn hiểu cái này chưa? Đấy, ảnh đẹp, sản phẩm đẹp thì cái gì cũng đẹp nha. Chúng ta thích gầy sáng nó đều làm được hết. Tất cả những ảnh của các bạn làm được hết luôn. Nhưng cái quan trọng nhất là chúng ta sẽ làm như nào thôi. Cùng làm phong cách đấy thì bạn có thể chọn vào cái thuộc tính. Đây, dứt lệnh của chúng ta đi. Chúng ta có thể chọn cái điểm này, nhìn thấy chưa? Đây là màu xanh, chúng ta khóa lại bằng Ctrl 2.
Chúng ta tích vào đây là ánh sáng, chúng ta có thể bỏ ánh sáng đi để lấy một cái giá trị về trơn, lạnh trơn này xem nha, tĩnh lặng này như này, được không? Nhưng có nhiều người thì thích là nó sẽ phải là uốn éo, nó nền nó phải thế này thế nọ, thì các bạn nhớ phải đi kiếm hình thì nó mới lên được, còn nếu không thì nó sẽ chỉ được như này thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Dạ Dạ hiểu. hiểu rồi ạ. Ok, cái bài hôm nay thì tôi đã hướng dẫn cho các bạn về cái gradient. Và với tính năng là gradient theo kiểu từ trái qua phải theo hình tròn, gradient là theo thư viện có trong của AI, rồi thư viện lấy từ bên ngoài, gradient theo màu của các đối tượng khác trên thị trường đó. Ok. Nào, nếu mình còn ý kiến gì nào không nhỉ? Có câu hỏi gì không để tôi hỗ trợ cho các bạn ạ? Buổi sau thì Dạ, chúng ta thầy ơi cho em hỏi cái. nói đi. Khi mà mình đổi hệ màu từ CMYK sang RGB ấy thầy, thì nó sẽ áp dụng cho toàn bộ cái file mình làm việc luôn, hay là nó chỉ áp dụng trên cái đối tượng mà mình chọn đó Áp thôi dụng thầy? cho toàn bộ file em nhá, bởi vì file của em đang dùng gradient theo kiểu đen trắng bình thường mà. Nên là vừa rồi có giải thích cho Dạ. em là khi chuyển sang thì màu của chúng ta sẽ bị thay đổi là màu đen, không phải là màu đen nữa mà nó bị màu ghi. Nên chính vậy nó gây ra trường hợp nó sẽ bị không chuyển lên màn nền, đúng không? Dạ. Dạ cái đấy cái phần đó là em hiểu thầy, nhưng mà ví dụ cái file như trên màn hình thầy đang để á, là nó đó có một cái là đang làm rượu nè, với lại cái ảnh phía trên rượu của thầy, thì nó sẽ khi mà mình chuyển hệ màu thì nó sẽ áp dụng cho toàn bộ hết luôn đúng không thầy? Đúng rồi, bởi vì là em đang dùng có nghĩa là em đang muốn dùng là hiệu ứng gradient chuyển lên màn nền hay sao? Không, ý em muốn hỏi á, là khi mà mình chuyển hệ màu như vậy đó thì nó sẽ áp dụng cho hết toàn bộ cái file của mình luôn, hay là nó chỉ áp dụng trên một đối tượng mà mình Toàn chọn file đó thôi á em thầy? nhá, chuyển hệ màu này phải là chuyển file hết cả tất cả chứ. Dạ. Đấy nhá, nên là có những trường hợp mà khi mà em dùng hòa trộn này mà chuyển thành CMYK thì lại gặp vấn đề ngay. Ví dụ chúng ta chọn vào mode và chúng ta chọn này, nhìn này. Thì lúc này các bạn có nhìn thấy chỗ này bị buồn cười không? Alo? Dạ. Vâng. Dạ thấy rồi thầy. Đấy, nên là có rất nhiều bạn là rất là đi lấy ở trên mạng về hiệu ứng rồi nhưng mà lại không biết sử dụng, nên là gặp trường hợp đấy là chuyện bình thường, đúng không ạ? Được chưa? Hiểu cái này không ạ? Dạ. Ví dụ nhé, trong trường hợp này các bạn cũng có thể có những cái giải pháp. Giải pháp số 1 là các bạn sẽ chọn vào đây, xóa cái này đi. Quét vào đây và chúng ta sẽ đẩy sang bên này. Nếu một cái phiên bản thứ hai quên mất, chúng ta chọn vào Alt Ctrl 2 để mở khóa ra, bởi vì nó có một cái nền đậm này nữa thì nó mới lấy độ sắc độ tốt được. Chúng ta sẽ bỏ cái này đi. Đây, Ctrl 2 này. Chúng ta bỏ cái ánh nắng mặt trời đi. Sau khi đã có này xong thì bạn có thể chọn một cái vị trí nó là một cái hình tròn. Với cái hình tròn như tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi, đó là gì? Tôi sẽ chọn vào đây là một cái màu tên là trắng. Rồi cái hình này tôi sẽ đặt vào giữa. Rồi cái này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Tổng quan toàn bộ cái này tôi cũng chọn là trắng luôn. Alo, em có nhìn cái này không nhỉ? Dạ có thầy. Dạ có Có thầy. thầy ạ. Với cái này xong thì em sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính, đó là gì? Hòa trộn overlay. Tôi thấy màu đấy nhỉ? Với cái màu này thì các bạn sẽ chọn vào Effect, rồi chọn vào Distort Transform, rồi chọn vào, ở đây nó có một cái thuộc tính là zigzag ngẫu nhiên. Ở đây, Effect, chọn vào Distort Transform, chọn vào zigzag đây. Em có nhìn cái hình này chưa? Đây là chính là độ nông sâu của zigzag, số lượng của zigzag thì mình sẽ đưa ít thôi. Và cái này chính là độ nông sâu của zigzag đây. Cái này em ấn smooth thì tự khắc nó sẽ tròn nha. Nó giống giọt nước này em. Lăn chuột xuống. Alo, nhìn này chưa? Dạ thấy rồi. Đấy, và sau khi đã làm xong này thì bạn ấn OK cho tôi. Thì lúc này bạn dùng phím A. Bạn tích vào đây cho tôi một điểm. Bạn kéo vào đây. Bạn cầm phím điểm này, bạn kéo vào đây, đẩy lên đây. Kiểu giống như là mình tạo hình nhé em.
Ok, mọi người có nhìn cái này chưa nhỉ? Dạ có. Bởi vì thực Cái ra này giống như là bong bóng nước, đúng bong rồi, bóng xà phòng thầy. thực ra là làm cái này ấy để mong muốn là để nó sẽ tạo ra những cái cảm giác khác nhau thôi. Đây này, nhìn thấy chưa? Rồi cái này của các bạn sẽ copy tôi và thu nhỏ lại, được chưa? Cái biểu tượng này của em thì em sẽ xoay lên nhỏ lên một tí nữa và đặt vào đây. Và lúc này em dùng phím ma, em sẽ cầm điểm này em kéo đây, điểm này em sẽ kéo ra đây, điểm này em sẽ kéo xuống đây. Đó, cầm điểm này kéo vào đây. Mục tiêu cuối cùng thì là em sẽ làm ra những cái hình nó sẽ gọn gàng đấy, theo kiểu nhìn như này. Bởi vì là, nhìn thấy cái chai rượu rồi chưa? Nhìn hình trên chai rượu nó có một hình giống bóng nước không? Để kiểu đồng bộ với nhau. Đúng rồi. Tất nhiên là sau khi làm xong này thì em sẽ có một cái hình nữa này, em sẽ cho nó nhỏ xíu ở đây. Và cái này thì em sẽ xoay góc độ khác nhau đi. Và sắc độ tất nhiên là sau gõ về, ví dụ cái này 50, cái này sẽ là 80, cái này sẽ là 90. Đấy, được chưa? Sau khi đã có này xong em sẽ ấn vào đây Ctrl C và Ctrl F và nó Shift X. Shift X nó trở thành viền này, em nhìn thấy trở thành viền chưa? Ok, Ctrl C Ctrl F và Shift X. Mọi người có nhìn thấy cái viền này không ạ? Dạ có thấy ạ. Từ những cái viền này thì mình mới copy, có nghĩa là thực ra là em làm cái gì làm nhưng mà mình không bị ảnh hưởng cái giá trị của nó là được. Nhìn chưa? Đây, có thể chọn vào vị trí này. Có nghĩa tạo ra các cảm giác thôi. Nếu mà sai thì mình sẽ điều chỉnh sắc độ sau. Đây. Với những cái này thì em sẽ chọn vào giá trị là 0.25 hoặc 0.5 để nó nhỏ hơn. Cái biểu tượng này thì tôi sẽ chọn vào giá trị là 0.75. Rồi cái này cũng tương tự như vậy. Đâu rồi không biết. Đây rồi. Đây. Ctrl C, Ctrl F. Cái này gõ thôi, chúng ta chọn vào 0.25 để cho nó mờ đi. Đấy thì đấy là những lý do là tại sao lại phải có những cái hình như này. Ví dụ khi đấy thì lúc này em đặt vào đây như này một cái này, và cái đường này của em là chưa chắc đã dùng nữa. Ví dụ như là cái này không dùng nữa thì em phải bỏ này đi, em cầm em kéo vào đây. Rồi cái điểm này của em chưa chắc đã dùng nữa mà em sẽ phải tạo ra đây. Thu nhỏ vào, phóng to lên, rồi xoay góc độ. Rồi cái điểm này của em là nó hơi bị sáng quá, tôi gõ vào đây tầm khoảng 70. Ok, tiếp theo chọn vào đây và thu nhỏ lại. Đấy thì ở đây nó có rất nhiều kiểu nhá, các bạn nhớ nhá. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Có nhiều người thì người ta sẽ chọn lựa là tôi sẽ có được cái điểm này và sau đó thì tôi sẽ copy ở đây, thu nhỏ như này. Có nghĩa là tạo hình thì nó rất nhiều kiểu, nhưng tóm lại thì em sẽ chọn vào đây. Sau khi chọn vào đây xong thì mình có thể chọn vào Object, rồi chọn vào công cụ Gradient. Mọi người có nhìn cái này của tôi chưa? Có thầy. Rồi sau khi đã có này xong thì mọi người có thể làm sao không nhất thiết phải dùng cái này nữa, tự tạo hình mà. Cái này sẽ áp dụng cho cả mỹ phẩm nhá, nhưng mà các bạn có thấy là cái này nó đang từ gradient không? Cái này em sẽ đặt vào đây này. Đấy, và đặt như thế nào? Ví dụ như đặt to này, như thế này. Đặt như này được không? Nào, đặt nhá. Đấy, các bạn nhìn chưa? Hoặc là các bạn có thể đặt đằng sau này được không? Đấy, có nghĩa là cái vấn đề là mình có được cái hình rồi thì mình sẽ phải đặt vào vị trí nào để cho nó đẹp. Hay là đặt như này để nhấn nhá về cái logo. Alo? Hiểu cái này chứ nhỉ? Dạ hiểu rồi thầy.
Được rồi. Đấy thì đây là những cái giá trị mà để cho các bạn có thể tự lựa chọn và làm sao nó đẹp hơn, nó tốt hơn về thiết kế của các bạn thôi. Để cho nó điệu đà lên. Đấy, các bạn có thấy không? Trông nó sẽ điệu ngay. Nha, và tất nhiên là sau khi điệu ngay thì cái này lại cần một cái sự kết nối giữa cái hình 1 và hình 2 của chúng ta, nên là chúng ta sẽ kéo xuống đây. Nên tôi có một cái hình, và cái hình này của các bạn thì dùng phím gì? Đây, tôi sẽ khóa lại bằng Ctrl 2. Object, chọn vào Ctrl 2. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây thì tôi dùng phím Y ngắn, tôi chỉ vào đây. Tôi lấy cái màu. Và sau khi không lấy Y ngắn cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái vị trí là màu của nó sẽ là sẫm xuống. Tôi gõ vào đây là khoảng 50%. 30%. Đấy, các bạn có nhìn không? Nó sẽ có giá trị cho các bạn. Cái này của các bạn thì có thể là lấy ở trên một cái góc độ nào nhỏ xíu nữa chỗ này. Không cần thiết thì bỏ qua nha. Alo, mọi người hiểu cái này chưa? Ctrl C, Ctrl F thêm một độ nữa thì kéo lên đây cho tôi một tí nữa. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi vào chọn làm sáng ảnh. Đó, ok, mọi người nhìn đúng không ạ? Và lúc này thì ở đây nó có hai phạm trù khác nhau, đó là chúng ta sẽ một là dùng hiệu ứng để tạo ra background, hai là chúng ta có thể chọn lựa những cái này, nhìn chưa? Đấy nha, các bạn nhìn chưa? F nha, để chúng ta sẽ xem cái chuyển động của chúng ta là sao. Ok, thì các bạn hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho bạn về gradient. Với cái này thì tí nữa mình sẽ đóng gói lại và gửi lại cho các bạn tất cả những dạng ảnh, sau đó các bạn về nhà các bạn làm nhé. Dạ. Alo. Thế là cho em hỏi thầy ơi. Rồi, em nói đi. Tại cái màu hệ màu mình là cái RGB thầy dùm đổi qua MCK, ICK thì nó có bị lỗi màu không thầy? Thì làm sao để làm sao mà đổi sang được, đúng không? Mà trong khi đó hiệu ứng của RGB rất đẹp, đúng không? Dạ đúng rồi. Thì đây nha, trước khi làm này, để muốn đổi sang hệ màu thì em sẽ phải copy thành 2. Dạ. Cái nào liên quan đến hiệu ứng mà background ấy thì em phải khóa lại như này, nhìn chưa? Ví dụ trường hợp này tôi sẽ quét qua hai thằng này thôi. Tôi nhìn thấy hai thằng này không? Đấy này. Biến hai thằng này thành object và chọn vào raster này, nhìn thấy chưa? Và cái này nó sẽ biến thành ảnh. Có hiểu cái này không? Dạ. Chữ vẫn giữ nguyên nhá. Thế này, em nhìn này, ví dụ như cái này không liên quan chữ thì tôi sẽ chọn hai cái thằng này trước. Thì tôi kéo ra ngoài, nhìn thấy này chưa? Chọn vào object và chọn vào raster, và lúc này chọn vào ảnh CMRGB và 300, độ phân giải 300. Ấn OK phát là ngay tức là trở thành ảnh rồi. Em nhìn thấy ảnh chưa? Đó, sau khi trở thành ảnh xong thì bây giờ cho xuống dưới tất cả thì có phải tự nhiên bây giờ chúng ta chọn vào file rồi chúng ta chọn vào đổi màu á. Nhìn chưa? Thì bạn yên tâm một điều rằng là cái này không bao giờ lỗi nhá. Trên thì lỗi nhưng mà dưới thì không bao giờ lỗi nhá. Các bạn hiểu cái này của tôi không ạ? Đây này, bị lỗi tùm lum này, nhìn chưa? Những cái này có bị lỗi đâu. Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi. Ok nhá, lần sau thì mình sẽ làm theo cái cách đấy. Và tất nhiên là cái file này rất là nặng nên tôi sẽ xóa phần phía dưới đi. Tí này không thì chúng ta sẽ bị nặng quá. Thế em muốn hỏi à? Rồi, nói đi. Cái độ phân giải DPI đấy nếu mà đi đến để 72 thì nó sẽ khác gì so với để 150 đến 300? Thì như này nhá, từ cái màu đen chuyển sang màu trắng. Ví dụ như là cái màu đen màu trắng này của em mà em chỉ chuyển thành như này. Kiểu giống như người ta chia 72 ô ấy em. Ví dụ chuyển từ đây đến đây mà chia thành 72 ô màu thì có bằng là chia thành 300 ô màu không? Tức là màu nó sẽ mịn hơn rồi. Đúng rồi, nó mịn hơn. Hiểu chưa? Vâng. Nên là in ấn thì thường thường người ta sẽ chia nhiều nên là ảnh nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Bởi vì là làm trên mạng mà em, người ta không nhất thiết cần thiết phải quá mịn như vậy, bởi vì nhìn đúng kích thước nhá. Chả có ai đi xem trên mạng mà người ta cứ phóng to đùng đùng lên để nhìn cả, đúng không ạ? Vâng. Ok, hiểu cái này chưa? Vâng. Ok.
Rồi nếu không còn ý kiến gì nữa thì tôi xếp cái file này lại, sau đó thì render cho các bạn nhá. Các bạn ấy. Dạ rồi. Ừ. Rồi, em chào thầy ạ. Ok. Thầy chào mọi người. Cảm ơn thầy ạ. Ừ, bye bye cả nhà. Em chào thầy ạ.